It should shine everyone's light, making diagnosis more precise, more intelligent, more emotional. United Imaging, leading healthcare innovation to bring equal health. Vâng, đã đến giờ rồi. Bây giờ là cái phiên cuối cùng của hội nghị điện quang can thiệp Việt Nam lần thứ 9. Chúng tôi xin trân trọng giới thiệu trong phiên điều hành ngày hôm nay thì có tôi Nguyễn Quốc Dũng đến từ bây giờ đến từ bệnh viện Medlatech. Bên phải tôi là tiến sĩ Nguyễn Thu Hương đến từ bệnh viện Vinmec, và bên trái tôi là bác sĩ Lê Hồng Nhung đến từ bệnh viện Bạch Mai. Và chúng tôi cùng phối hợp là một cái phiên này phiên đặc biệt, phiên chuyên về vú và tuyến giáp, trong đó thì 3/4 sẽ là vú và 1/4 sẽ là tuyến giáp. Xin trân trọng ra mắt cùng quý vị đại biểu và các báo cáo viên. Để bắt đầu chương trình thì buổi chiều hôm nay chúng ta có 4 bài báo cáo, 5 bài báo cáo. Trong đó thì có một báo cáo của báo cáo viên người nước ngoài, giáo sư Thomas Voss, mà cái phiên trước chúng ta đã được nghe giáo sư trình bày một cái bài rất hay liên quan đến phổi, và bài là bài thứ hai cũng rất là mới liên quan đến tuyến vú. Sau đó là chúng ta sẽ nghe 4 bài báo cáo của các báo cáo viên Việt Nam. Để bắt đầu chương trình thì tôi xin trân trọng giới thiệu báo cáo đầu tiên liên quan đến ung thư vú, công nghệ mới trong can thiệp ung thư. Now the last section for the ninth Congress. Ladies and gentlemen, it's my great pleasure. For the first presentation, I would like to introduce Professor Thomas Voss with the topic New Technology in Breast Cancer in Interventional Oncology. Please, Professor Thomas. Professor Thomas được giới thiệu là trưởng khoa chẩn đoán hình ảnh và điện quang can thiệp của Bệnh viện Trường Đại học Frankfurt. Ông đã có rất nhiều kinh nghiệm trong các lĩnh vực về ung thư, đặc biệt trong các lĩnh vực về điều trị can thiệp ung thư vú, ung thư gan, ung thư phổi, và trong một số lĩnh vực điều trị can thiệp mới. Và riêng trong lĩnh vực về vú thì đây là một cái báo cáo mà ứng dụng mới nhất liên quan đến lĩnh vực này. I would like to present Professor Thomas from Germany, from the University of Frankfurt. He is the head of the department of the diagnostic of the interventional radiology at the University Hospital Frankfurt. Now, Professor Thomas Voss, please. Ladies and gentlemen, it's my great pleasure to, first of all, to be invited at your wonderful meeting. Unfortunately, I could not attend in person due to Corona and the travel restrictions. However, I want to share with you our experience in treating breast cancer with new technologies in interventional oncology. In the following minutes, I want to share with you oncology concepts, the interventional techniques and patient management, the results both for primary breast cancer and for metastases like liver metastasis, lung and bone metastasis. I will share with you new technologies like perfusion, embolization, thermal ablation, and combination of those therapies. I want to start with cryotherapy. Breast cancer, breast tumors, cryotherapy is a well-established method for destroying tissue. It's used in numerous organs like liver, kidney, lung, prostate, and breast. The early detection of tumors supports and accelerates implementation for local ablation of tumors in tumor therapy, and I give you an overview on the current status in this field. How does cryoablation in the breast work? It was primarily successfully used to treat symptomatic fibroadenomas. The outcome in these benign tumors was a significant volume reduction. More than 80% of fibroadenomas disappear after 1 year of treatment. The risk of incomplete ablation is higher in tumor larger than 2 centimeters. The size is a crucial factor. Most ablations are performed under ultrasound guidance, and the cryoablation has the most favorable risk profile of all ablation techniques in the breast. Advantages are here seen here: low complication rate,
We have good cosmetic results. It's done under local anesthesia, outpatient basis, and we have a minimal invasive procedure and it's painless due to the soothing effect of the cold. Disadvantages, we have an incomplete ablation in bigger tumors. It's the inability to perform axillary lymph node dissection. We have a low capability of limiting the ablation area. Sometimes we need more than one treatment. Well, how we do it? First, we demand a contrast-enhanced MRI in order to detect the tumor, to define its position, to define its tissue characteristics. Then we are doing the ablation under ultrasound or CT guided in local anesthesia. And then the MRI follow-up is 1 day after the procedure, 3 months and 6 months for up to 1 year. Here you see the ice cure system, which is shown here. We have here the nitrogen tank. Here's a visible control panel and the system for inserting. How is the technique? We have 2 important phases. One phase is the thawing. The water flows from the hypotonic interstitial space into the cells, further leading to a cell damage and the bursting of the cells. Additional intercellular water is available for the second freezing process. The damage to the vessel wall leads to a collapse of the blood supply at the microvascular level. After the thawing, damaged endothelium is in contact with the thrombocytes. We have an increased capillary permeability, leading then to an ischemia and the activation of caspase 3 and Bax protein leads to mitochondrial damage. Tumor cells have greater and variable resistance to cold compared to healthy cells. Speed, duration, number of freeze and thaw processes influence effectiveness. 2 free thaw cycles are most effective, ice ball size maximum after 10 to 15 minutes. And what is important, you have to define your freezing process in order, knowing that the speed of the freezing process decreases from the center to the periphery. So sometimes if you don't select it rightly, the freezing process can be too short to achieve a lethal damage. Ice ball has to extend beyond the borders of the lesion. The border of the visible ice ball is not directly the border of the effective ablation area. So you can say lesion border at least 5 to 8 millimeters is more than the minus 20 degrees zones, which freezes the entire lesion. Here, an example of the ProSense probe from the ice cure. This is done always before we are inserting. There is a test phase where we proof the ice ball in water so that we can get again the information on the design on where the ice ball is coming according to the tip of the system. We can maximize the efficacy and safety, and it gets cooled for targeted tissue destruction. Application, cooled gas means that the gas is conducted in a thin applicator. We have the Joule-Thomson effect, which means that we affect the temperature after fast expansion using argon or helium. An expansion chamber, the Joule-Thomson effect is located at the tip of the applicator. What should be considered? First of all, it's a patient selection. We have to know the number of lesions, location and size of the tumors, and the possible complications. Before starting the procedure, we prepare a hydrodissection in order to save and serve for possible complications of the skin, the duration of the cycles, and possible minor and major complications. During the therapy, needle position control is important, the size of the ice ball, and complication, especially skin damage in the breast procedure. You see one of our studies, comparative evaluation of microwave and cryoablation for primary breast cancer. And you see for the cryo, we have been so far treating 25 patients, 31 numbers. You see the mean tumor volume shown here with 3.53. And you see the mean range. The mean follow-up has been 6 months, and the range is 1 to 36 months. And if you look at now the results, for cryoablation, we can see that minor complication is only about 10%, major complications, non-technical success rate, 100% compared to microwave, but the technical effectiveness is higher with 96%. Local relapse we have not seen, and the necrosis volume 1 day after treatment was 16.97 cubic,
3 months after the treatment, 14, while it's significantly lower in the microwave with only 9 and 7.5 kilometers. Cryoablation also shown here in comparison. Mean age is documented here, mean tumor size, and here documented the volume. If you look at this area, it is important that if we can get the information, we need to look at cases. Here an example, a 61-year-old patient, tumor size 18 to 14 millimeters, ice ball 50 to 33 millimeters. You see the cancer itself in the lateral component of the left breast. You see the insertion from medial or insertion probe under CT guidance, exact positioning of the 2 markers which are shown here in the tip of the eyes. And then at the end, you see the ice ball, which has been an ablation area here. And you see some thickening of the skin due to hydrodissection, which was performed by inserting fluid directly under the skin to protect it. Mean follow-up, directly after treatment, you see again the ice ball in the peripheral contrast enhancing structures, and you see after 2 months a significant downsizing of the ice balls itself, but you don't see a recurrence which would be detected as a high uptake of contrast agent in this lesion. The further follow-up after 5 months and after 10 months, you see the scarring surrounding the ice ball. You see here the contrast enhancement, which is documented here in the peripheral of the lesion. After 20 months, hard to detect, but you can still see the changes in the fatty tissue and the very moderate slim rim surrounding the lesion itself. Parenchymal breast from her previous situation, so this was a full remission in this patient. Is this possible also for lesions near the pectoral muscle? Yes. Here is an example, 60-year-old patient, lesion size 14 to 8 millimeters, positioning lateral posterior to the rectal muscle here, which is documented here. You see the insertion of the probe. We do mostly, we like to do it under CT guidance because contrast enhanced CT shows it nicely, demonstrates here the lesion itself. And by inserting the ice probe, you see here the positioning. Here you see the beginning of the ice ball, which is nicely documented here. And here you see our hydrodissection needle, which is documented here. And you see why this is done, because otherwise the cooling here of this soft tissue structures would immediately lead to a hypo temperature in the skin area. This can lead to skin necrosis or failure after the treatment. Here's an example, follow-up one with the contrast enhanced D1-weighted sequence 1 day after the treatment. And you see later, also after 12 months, hard to see or detect the rectal muscles. You find little scarring here lateral to the pectoral muscle structures. Here again, a full ablation. Another example, a recurrent breast cancer shown in MRI, shown in the contrast enhanced CT scan, positioning of the cryoprobe. You see here the tip, which goes a little, if wanted, about 8 millimeter according to the tip. But the good thing is that the main cooling is done between the 2 electrodes. Tumor size was here 10 to 11 millimeters, freezing for 2 cycles, each 8 minutes, ice ball 39 versus 22 millimeters. Follow-up after cryoablation, you see here, in this area, you see the ice ball, smaller in comparison to the other tumors, but it's surrounding the lesion itself. In a way, you see the contralateral side completely without any specific findings. Follow-up after treatment, again, the peripheral rim enhancement, which you see nicely here, also demonstrated in the single view on the breast, how there are no active cancers documented. What's about fibroadenomas? Fibroadenomas might be tumors with different signal structures. Here you see a quite huge fibroadenoma, which is documented here on the right side. You see here the inserted ice ball
and it's benign, so we have an exact extension of the cooling temperature according to the tip, which normally should not be larger than 5 millimeters. And then you see nicely the ice ball documented also after using hydrodissection in order to save the skin. After cryoablation, you see the huge amount of necrosis, the devascularization of the fibroadenoma nicely demonstrated here. And this is a very effective means to treat fibroadenomas. You have a good cosmetic outcome if you save the skin and the morphology architecture is fully restored. Recurrent breast cancer, especially after previous radiation or surgery, is a good indication. You see the lesion itself, it is demonstrated here, histologically proven insertion lateral of the ice ball with the antenna here. You see the antenna again, and you see here the roundness shaped ice ball, which is documented here. Complete ablation surrounding structures are documented and without findings. Another example here, before and after cryoablation, the lesion itself here in the medial quadrant, a very tricky, disastrous, and terror to build it. As documented here, and you see after the ablation, you see a complete ablation or zero ablation. Cryoablation of recurrent tumors is documented here. Also, you see here again the lesion itself, the cryo documented here on the pictures on the right side of the hydrodissection. MRI before and after, again shown in the small cancer, the smallest cancer so far we treated with only 5 millimeters. You see here the cryoablation well documented here with new technology, new navigation system, and you see the further follow-up, you see the complete normalization of the contrast enhancement. Treatments in interventional oncology are also very important for performing treatments directly and combining treatments like chemoperfusion and cryoablation. Here you see nicely documented here a patient with a local recurrence in the breast cancer. We performed 5 chemoperfusions. We were able to downsize the tumors, and finally we ended up with cryoablation percutaneously. You see the infection area here in the periphery and the upper thoracic area, insertion of the probe, and you finally see a nice ice ball peripheral contrast enhancement seen in the anterior axillary space. The PET scan after 1 month shows a nearly complete diminishing of the activity of FDG, and you see also in the MRI only after 3 months there are very small remaining changes, and that's something we currently are evaluating to understand the underlying problem. There are different studies also on the use of cryoablation in breast cancer. Here you see an article, Ablation and Management of Disease, which I highly recommend here. And it's demonstrated in many articles, meanwhile, the cryoablation and ablation surgery and the effects of cryoablation on the immune system are possible. There are synergic effects. If you're using cryo, you can also think on other indications like small renal masses, where cryoablation is also a strong benefit for the patient, and also using cryoablation in order to control cancer pain. So in summary, a technique which I wanted to share with you, first of all, the cryoablation is a thin needle-like probe. It's directly from the skin into the tumor. It means no incision, no surgery, no general anesthesia. And because of the cooling effect, it's quite effective for the patients. Leaving the breast, we are now heading to the so-called field of oligometastasis. Oligometastasis in breast cancer means that relevant endpoints are cure, reduction of secondary metastasis, life prolongation, and quality of life. Oligometastasis are evolved from the spectrum theory of cancer metastasis. The progress of cancer metastasis occurs along a continuum from locally confined cancer to widely metastatic disease. If the primary site is controlled or resected and the metastatic sites are ablated, there will be a prolonged disease-free interval, maybe even potentially cure.
So we have always to try it. We have to try it. What are the treatment strategies for liver metastasis? We have systemic or the local chemotherapy. We have tumor entities to know. We have to analyze metastatic spread, skin tonus, or the organs. How is the therapy defined? Curative, palliative, symptomatic, neoadjuvant. How is the local treatment, resection, radiosensitivity, chemosensitivity, thermal ablation possible? I want to share with you this very important treatment decision-making concept. We have the individualized therapy with the individualized patient here in the middle. Then we have all the information on receptor status, mutation status, biomarkers, and that all has to go into the decision-making process, which is so important. Local therapies, what we can do locally, cryo, I heard already, RFA, microwave, laser, focused ultrasound, electroporation, intraocular therapies, intraocular chemotherapy, SIRT, radiotherapy, and all can be done even non-invasively or open. In the tumor board, we are daily ringing about and discussing what is the best strategy. So what is important, we need information on the staging, on the prognosis, and the location and expansion of metastasis. And we have all the time to define how is the treatment documented. It's a neoadjuvant, curative, palliative, or bridging intention to treat. An example, here a patient came with diffuse, multifocal, still a little bit oligometastasis of breast cancer. The treatment after several chemoperfusion and embolization, we're able to completely downsize the tumor. There were only remaining one lesion here, and a lesion where we tried RFN, but we had also to give it up because of the neighborhood to the adjacent vascular structures. Or another patient, liver metastasis, rarely these patients undergo resection, but here you see a huge tumor near the resection margin invading the vessels. Here you see the lesion itself, peripheral rim enhancement. And then if we see that, we have to discuss our techniques. Do we go for tertiary therapies like resection ablation, oncological therapies, systemic or regional chemotherapy, or we have interventional therapies like perfusion, embolization, photodynamic therapy, and so on. And so, honestly, it's documented how we can perform those treatments here, shown our angiographic suite. And then this is a huge liver metastasis infiltration of breast cancer, hypervascular lesions here documented in the angiography. We've evaluated our patient material. We treated so far 217 patients, multiple 3 to 4 metastases in more than 1,000 treatment sessions. And what is important that we learned that in most situations, we get the patients in a stable disease situation or a partial response. Progression is about 1/3. And the treatment is 2/3 palliative, and then it divides to symptomatic and neoadjuvant indications. The survival rate after TACE is 68%, 2 years survival 43%, and of course we are defining new technology, new areas to go to. Palliative, symptomatic, or also neoadjuvant strategies are important. You see a huge metastasis centrally located peripheral rims. This is due to a metastasis, and you see after the chemoembolization, we have a high uptake of lipidol, sharper demarcation, well documented. Or another example here, in breast cancer, you see a huge infiltration and a geographic infiltration starting under the capsule, diffusely infiltrating the liver parenchyma. You see the angiography arising tumor here from the mesenteric superior artery. Not easy, but the effect is tremendous. Look at the comparison now. The tumor looked here, and now it looks here. Significant downsizing of more than 30% in partial remission. If you look at the survival data, you see that if you have patient neoadjuvant, like shown previously, excellent improved survival in this group. If you have median survival, palliative indication, we are achieving the 19 months, and symptomatic indications, we go also for 6 months, which is documented here. Different drugs can be used for TACE in breast cancer, which is documented here. Guiding can be done for laser, radiofrequency, microwave, or also cryo, using monitoring, local tumor control, 5 years survival in the situation. The cure is for the ablation of liver metastasis that we always want a complete ablation. Like it's an example here,
centrally in the liver parenchyma localized metastasis. After the ablation, you see there's still a peripheral rim, which is due to compression and tumor extension. This is a complete necrosis, complete documented. Another example of a patient, breast cancer, the tumor near the ascending liver veins. We were not able to tell here the patient that we have to wait another time. Here we decided to control in 10 years after laser therapy. The patient is still free of recurrent cancer. It's still free of new cancers developing in other organs of the liver, not documented, not to see. What are the therapeutic strategy? For liver metastasis, we can say smaller than 5, number of 5 lesions, neoadjuvant chemoembolization, and laser, microwave, or RFA. Tumors lower than 8 centimeters, we have always to start with a palliative chemoembolization. In multiple tumors, we go for symptomatic chemoperfusion and embolization. With some of our publications, which I'm also willing to hand over to you if you just write me an email. So if a patient comes in with liver metastasis, we have to define, is it resectable, is it unresectable? Is it liver dominant? Do we have adjunct local hepatic therapies? Then we decide either for the group of vascular interventions, for ablations, or the radioactivation. We can go forward and can use that system also for treating lung tumors. You see here 3 metastasis colorectal cancers in the lung, insertion of a temperature-based thermal ablation system. And the final end is here, you see the typical example area in the peripheral, centrally located in the centrally middle documented here. And you see a complex lesion here lying lateral, and then it's lying there, the complete ablation. And even in the lung also, we were able to show that 2 years after microwave ablation, you see there are no recurrent tumors, so the patient can survive also this situation. We documented this quite early for the microwave and using pulmonary metastasis. Let me come slowly to the end. Also, RFA combining with kyphoplasty, what we did and learned in the STAR study, can be a helpful method in order to help those patients with the severe pain documented here, the situation. How we do it, we're inserting a cannula, we are approaching the lesion itself, we're performing thermal ablation using radio frequency ablation, and then you see we have achieved ablation here in that area, and now he's inserting cement. But it's important that before we were with the radio frequency destroying the matrix of the tumor. I think that's very essential. And you see the final end. We have tumor destruction by RFA. We have a filling process with the liparidol, thus documenting us in the further strategies. Let's look at the further definition. Biomarkers of primary tumors in our irrelevant for treatment metastasis. We have to learn more the role of oligometastasis, especially in breast cancer, and ablation therapies, combined therapies are a good option. Thank you for your attention. Hopefully we see you soon in person. If you have special interest, you're always invited to do a fellowship with us here in Frankfurt. And I wish you now a very successful meeting. Thanks for inviting me. Thank you, Professor Thomas Voss. And I would like to invite you to stay with us for discussion and Q&A now. Bây giờ chúng ta đã nghe một cái bài báo cáo đầu tiên tôi tưởng là Phú không thôi, nhưng mà thực tế ra là Phú Nguyên Phát cộng thêm các phần tử thư pháp ở ông focus vào gan, vào phổi, vào cuộc sống, và như vậy là câu chuyện là rất là rộng. Nhưng tuy vậy đây là một cái kỹ thuật không chỉ áp dụng đơn thuần là chúng ta đang nghĩ là ở gan, mà còn ở Phú Nguyên Phát cũng như thứ khác nữa, và có rất nhiều câu hỏi sẽ liên quan chuyện đó. Thì vì có một báo cáo người nước ngoài thôi, và chúng tôi cũng muốn đâu mà không phải chờ lâu, để chúng ta làm luôn trong vòng vài ba phút. Xin các quý vị, các đầu cầu và các thầy cô đặt câu hỏi. I think your presentation is very interesting, not only for breast cancer, for the metastasis from breast cancer, go to liver, go to vertebral and lung. And we have some question and some discussion with you. The first, I invite
Dr. Nguyễn Thu Hương. She's from the Vinmec Hospital in Vietnam. So thank you for your presentation. So cryoablation is very new in Vietnam. So we have a lot of confidence about its effective. And for example, FDA approved. Is it get the FDA approval or some guideline to guide us to use a cryoablation in case of breast cancer? Can you hear me well? Is it okay? Yeah, we will try to increase the volume. Just a moment. Can you hear me good? And I move my position to the internet. so does FDA approve for this technique in treatment of breast cancer? You can hear me well? Yes. Yeah. First of all, the FDA has approved this method for cryoablation in certain indications for tumors up to 2 centimeters in breast cancer. And from which side, please? One more time. You know, 2 centimeters? One second, I try an earphone, then it's better. I move my position. I have an earphone now, so it's better. So for cryoablation in Germany of the breast, we have indications fibroadenomas, and we use it in breast cancer up to a size of 2 centimeters. You can go for 3 centimeters, it's up to 2 centimeters. We treat those patients who are not candidates for resection or have recurrent tumors. So you use for fibroadenoma and for breast cancer from Yes. 2 to 3 centimeters, and FDA approved for it. Okay. So If the you are câu hỏi- interested, if you're interested in protocols, I can send it to you. Thank you. Cái câu hỏi của em là cái kỹ thuật này nó rất là mới ở Việt Nam, thì FDA đã approve cho nó chưa để trong cái điều trị về ung thư vú. Thì giáo sư Thomas có trả lời là ở Đức thì họ sử dụng trong cái việc điều trị u xơ và các cái khối u từ 2 cho đến 3 cm, và FDA đã approve, và giáo sư sẽ gửi cái protocol để cho chúng ta tham khảo. The second question, Professor, how do you do when after day you see the tumor get killed? After the If third day. if I understood your question, how we do the follow-up. Yeah. So what we do is after cryo, we normally do ultrasound and MRI studies, and we have meanwhile experience in, I think, more than 40 cancers, and interestingly, we have not seen recurrent tumors up to 2 centimeters. My stop is 2 centimeter, and there the cryo is very precise. And what is very interesting is that it looks like there is a positive immune effect of cryo, as you know from cryo of renal masses. So we have the impression that even there's a positive influence on the whole outcome of the disease, because there is a cryo-induced immunity.
câu hỏi. Bác sĩ Nhung, thank you for your answer. Bác sĩ Nhung vừa hỏi về cái follow up đúng không Nhung? Sau khi mà điều trị cái cryoablation này cho bệnh nhân thì cái follow up tiếp theo là cũng vẫn sử dụng siêu âm và sử dụng cộng từ để theo dõi cái quá trình điều trị. Và thông thường thì đánh giá cái sự tái phát của cái ung thư vú sau khi sử dụng cái kỹ thuật áp lạnh, đốt lạnh này thì theo như giáo sư Thomas nói là với những cái khối u khoảng 2 cm thì cái hiệu quả của cái kỹ thuật này rất là tốt. Xin mời các thầy, xin mời các hướng dẫn viên. Vâng. Thank you so much for your presentation. Hope I see you in Vietnam. I see you in Vietnam, or if somebody of you is interested to visit us, you're anytime welcome. We need some sponsor. Thank you. Oh, your society is a rich society. Then you send yeah, I will somebody. ask Professor Thom. Thank you. Okay. Okay. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Cái bài báo cáo tiếp theo ngay sau đây xin được giới thiệu của bác sĩ Lưu Hồng Nhung đến từ Trung tâm Điện quang Bệnh viện Bạch Mai về kỹ thuật tối ưu hóa lấy mẫu bệnh phẩm trong sinh thiết những tổn thương tuyến vú. Xin mời bác sĩ Nhung. Vâng ạ. Kính thưa các thầy, sau đây thì em xin phép trình bày cái bài báo cáo của mình về việc tối ưu hóa lấy mẫu bệnh phẩm trong việc sinh thiết tuyến vú. Theo cái báo cáo của Cobol năm 2020 thì chúng ta thấy là tỷ lệ mắc ung thư vú là chiếm đầu bảng trong những ung thư thường gặp ở nữ giới. Ngay cả ở Việt Nam thì cái tỷ lệ mắc ung thư vú cũng rất là cao, trên 25% trong những cái trường hợp mà những ung thư vú mắc ở nữ giới. Và cái đặc biệt nữa là trên thế giới thì cái tỷ lệ này vẫn chiếm đầu bảng. Tuy nhiên là cái tỷ lệ tử vong thì nó rơi vào khá thấp so với cái tỷ lệ mắc mới hàng năm. Nhưng ở Việt Nam thì cái tỷ lệ mắc mới cao nhất và cái tỷ lệ tử vong cũng chiếm cao. Theo cả báo cáo của năm 2018 lẫn 2020 thì cái tỷ lệ tử vong do ung thư vú ở người Việt Nam là chiếm 50% so với những ca mà đã mắc. Vấn đề là chúng ta sẽ phát triển và phát hiện hơi muộn và cái điều trị thì là chưa được áp dụng triệt để. Mà những cái kỹ thuật và cái điều trị mới bây giờ thì ngày càng phát triển khi mà chúng ta đã biết được đặc điểm phân tử của cái khối u và chúng ta có những cái mẫu bệnh phẩm đủ tốt để làm tiếp theo những cái nghiên cứu sâu hơn như là hóa mô miễn dịch hay là giải trình tự gen. Thì cái vấn đề đặt ra là chúng ta cần phải sinh thiết làm sao cho chính xác cái mẫu bệnh phẩm, và cái mẫu bệnh phẩm thì cần phải đạt đủ chất lượng để chúng ta có thể làm. Và cái sinh thiết kim thì đã được từ năm 2010 đã được tổ chức châu Âu khuyến cáo là dành cho tất cả các trường hợp mà ung thư vú mà trước khi mà định hướng cái việc điều trị. Và cái việc mà lấy mẫu sinh thiết dưới các hướng dẫn của siêu âm hay X quang hay cộng hưởng từ thì cho phép chúng ta lấy được cái mẫu u tốt hơn. Và cái việc bác sĩ chọn phương pháp lấy mẫu thì tùy thuộc khi mà chúng ta đã đánh giá tổn thương, có thể bằng chọc tế bào này, sinh thiết kim lõi hoặc là sinh thiết kim lớn có hỗ trợ hút chân không. Và chúng ta sẽ cần phải đánh giá và bảo quản cái mẫu bệnh phẩm sau khi sinh thiết để đảm bảo được cái giá trị khi mà cái mẫu bệnh phẩm làm những cái nghiên cứu sâu hơn. Thế thì các phương pháp thì chúng ta có thể lựa chọn như là dưới hướng dẫn của siêu âm hay là X quang và cộng hưởng từ. Đặc biệt thì cái phương pháp dưới hướng dẫn của siêu âm hay được khuyến cáo vì là chúng ta sẽ làm bệnh nhân nằm ở tư thế tiện nghi, chúng ta quan sát được toàn bộ cái vị trí lấy mẫu và cũng như là có thể đánh giá được sơ bộ cái lấy mẫu tốt hơn. Và cái vị trí và cái phương pháp này thì không nhiễm xạ và nó sẽ có tốt hơn trong những cái trường hợp mà bệnh nhân có thai hay là bệnh nhân có chống chỉ định chụp cộng từ, và hạn chế thì trong những trường hợp mà tổn thương nhỏ hoặc là mô vú rất là hoặc là những cái trường hợp mà vi vô điều hòa chúng ta không thể đánh giá được dưới hướng dẫn của siêu âm thì chúng ta có thể sử dụng cái phương pháp X quang. Cái phương pháp hướng dẫn của cộng từ chỉ sử dụng khi mà những cái tổn thương mà chúng ta không thấy được cả trên siêu âm lẫn như là trên X quang, và chúng ta cần phải sinh thiết bằng kim lớn có hỗ trợ hút chân không. Thế thì các phương pháp lấy mẫu mà chúng ta có thể lựa chọn khi mà dựa vào cái vị trí những cái tổn thương mà chúng ta đánh giá, chẳng hạn như là đối với những cái hạch nách chúng ta đánh giá di căn thì chúng ta có thể chọc tế bào, hoặc là chúng ta có thể đánh giá sơ bộ là tổn thương có lành tính hay ác tính thì chúng ta có thể sử dụng cái phương pháp chọc tế bào.
Và tuy nhiên thì cái phương pháp chọc tế bào này thì có một số cái ưu điểm, tức là rất là nhanh và dễ thao tác, sử dụng kim nhỏ cho nên là ít biến chứng cho bệnh nhân. Và cái mẫu bệnh phẩm thì được khuyến cáo là sẽ được dàn mỏng luôn trên lam kính. Có một số cái phương pháp có thể là cho vào dung dịch sau đấy thì quay ly tâm, nhưng mà cái phương pháp mà dàn mẫu bệnh phẩm ngay trên lam ấy, thì được khuyến cáo tốt hơn và nó sẽ bảo quản được mảnh mô lớn hơn và cấu trúc của cái phần chúng ta sẽ lấy được. Chống chỉ định của cái tế bào chọc chữ hút tế bào chỉ có trong trường hợp mà chúng ta không quan sát thấy tổn thương trên siêu âm, hoặc là những bệnh nhân có nhiễm trùng ở trên da khá là nặng. Và đây là những cái phương pháp chọc tế bào, chúng ta có thể nhìn được cái chiều kim, cái tổn thương của kim ở trong cái mô ạ. Khi mà chọc tế bào thì các bác sĩ giải phẫu bệnh sẽ đưa ra những cái thuật ngữ để trả lời, như là trong trường hợp mà tế bào tiêu bản không đủ, hoặc là những cái tổn thương lành tính, hay là những cái tổn thương mà không điển hình, cốt 2, cốt 3 và những cái tổn thương từ cốt 4, cốt 5 thì là sẽ nghi ngờ những cái tổn thương ác tính. Và sau đó thì chúng ta sẽ tiếp cận tiếp với những cái với các mẫu bệnh phẩm bằng cái phần sinh thiết kim. Thì chúng ta có thể sử dụng những cái kim từ 16 cho đến 7 gốt, và nó sẽ dành cho trong những trường hợp mà chúng ta muốn chuẩn đoán xác định, hay những cái tổn thương vú mà từ BIDAT 4 và BIDAT 5, hoặc là những cái tổn thương trên cái bệnh nhân mà có phân bố nghi ngờ ung thư vú đa ổ hoặc đa trung tâm, hay một số tổn thương mặc dù là nghĩ nhiều đến hướng lành tính như BIDAT 3 nhưng mà bệnh nhân quá lo lắng muốn sinh thiết để chuẩn đoán xác định luôn, hoặc trên những cái bệnh nhân mà có tiền sử nguy cơ về ung thư vú cao. Và chúng ta sẽ chuẩn bị trước khi sinh thiết, giống như những cái bệnh nhân cần phải can thiệp khác, như chúng ta có thể làm công thức đông máu cơ bản. Và những cái bệnh nhân mà đang có điều trị về chống đông ấy, thì chúng ta có thể chuyển sang liều chống đông uống và những cái về cái phương pháp chống đông, và trao đổi với các bác sĩ điều trị để có thể giảm, tức là có thể hạn chế sử dụng hoặc là dừng cái thuốc chống đông đang sử dụng trước 12 tiếng trước khi mà chúng ta sinh thiết. Và chúng ta sẽ cần phải xác định những cái vị trí của tổn thương, góc phần tư và cái số lượng mà chúng ta sẽ sinh thiết và khoảng cách. Nếu như ở sinh thiết ở dưới hướng dẫn của siêu âm thì chúng ta có thể đặt bệnh nhân nằm và chúng ta sẽ sinh thiết bằng cụ thể dưới cái hình ảnh, chúng ta sẽ sinh thiết nó dễ hơn. Và các loại súng chúng ta có thể dùng như là những cái súng bán tự động hoặc tự động, và cái một đặc điểm lưu ý là chúng ta nên sử dụng một cái kim dẫn đường để định hướng, và từ đấy thì chúng ta sẽ lấy được mảnh bệnh phẩm tốt hơn và không cần phải đưa đi đưa lại nhiều cái lần đường kim nhé. Có một số cái kích thước kim mà chúng ta có thể sử dụng là từ 14 gốt cho đến 7 gốt. Tuy nhiên là trên 13 gốt thì chúng ta nên sử dụng những cái máy hút chân không để giảm thiểu cái lượng máu chảy, và để quá trình sinh thiết nó được nhanh hơn và giảm thiểu lượng máu chảy. Còn đối với tuyến vú thì người ta sẽ khuyến cáo là chúng ta sử dụng cái cỡ kim từ 14 gốt trở lên để đảm bảo được cái mảnh mô và cái giá trị chuẩn đoán. Chúng ta sẽ tiếp cận tổn thương theo cái trường của cái mặt phẳng của cái đầu giò, và khi mà chúng ta cắt thì chúng ta sẽ để cái kim song song với cái bề mặt của cơ thành ngực để chúng ta không bị đâm vào cái cơ thành ngực. Có một lưu ý là chúng ta có thể đánh giá sơ bộ luôn cái mẫu mà chúng ta lấy siêu âm, chẳng hạn như là đặc điểm của mô mỡ ấy, thì nó thường có màu vàng, và cái mô mà chúng ta lấy thì nó sẽ thường có màu trắng. Và khi mà quan sát được cái mẫu ở phía chúng ta sẽ nhìn sơ bộ được cái mảnh bệnh phẩm là chúng ta sẽ cần phải lấy trúng tổn thương khi mà chúng ta nhìn thấy cái màu trắng ở trong cái mô mà chúng ta lấy được. Và cái này tốt nhất ở những cái lát đầu tiên ấy, khi mà chưa có máu chảy ra thì chúng ta sẽ nhìn thấy phần trắng và phần vàng của mô mỡ đấy ạ. Đây là lấy ở phần giáp ranh giữa mô và cái phần mô lân cận. Chúng ta thấy cái màu vàng này là của mô mỡ, là phần mô lành, còn cái màu trắng thì là cái phần mà tổn thương u. Thì các mảnh bệnh phẩm tiếp theo thì có thể lẫn máu, nhưng chúng ta vẫn có thể quan sát được cái vùng mà chúng ta lấy là cái mảnh bệnh phẩm trắng. Cái này khá quan trọng trong việc sinh thiết, vì khi mà chúng ta sinh thiết chúng ta không đảm bảo được lấy chúng thì tất cả những cái xét nghiệm sau đấy của bệnh nhân sẽ là không có giá trị mà bệnh nhân rất là tốn kém. Và việc mà đánh giá sơ bộ luôn bằng mắt này thì sẽ giúp chúng ta định hướng được việc là chúng ta lấy chúng hay không. Đôi khi những cái vôi hóa nhỏ ấy, chúng ta cũng có thể nhìn bằng mắt trong cái mẫu này để định hướng là chúng ta đã lấy đúng vùng u. Và cái mẫu mô thì cần được giải đều luôn trên một cái khay định bệnh phẩm, và có cái tấm lót này. Cái việc mà chúng ta cho luôn vào khay này thì đảm bảo được cái mẫu bệnh phẩm nó sẽ được dàn thẳng, và nó sẽ giúp cho các nhà giải phẫu bệnh không cần phải gắp đi gắp lại mảnh mô để tránh đứt gãy mảnh mô và khó giữ nguyên được cái cấu trúc của cái mô tuyến. Và trong những cái trường hợp mà chúng ta và còn một điểm lưu ý nữa là chúng ta sẽ lấy mẫu từ phía dưới
từ phía dưới đáy của cái tổn thương. Nếu mà tiếp cận bằng siêu âm thì chúng ta sẽ đầu tiên là đánh giá kích thước của tổn thương và lựa cái việc mà chúng ta sẽ để cái đầu kim đến đâu. Chúng ta sẽ cho cái mẫu bệnh phẩm ở phía đáy, tức là cái nhát đầu tiên sẽ ở đáy tổn thương và chúng ta sẽ lấy dần lên trên. Cái việc này thì sẽ tránh cho chúng ta bị khí vào, tránh cho nhiễu khí trong những cái lần lấy sau và đảm bảo được là chúng ta lấy được nhiều nhất mẫu bệnh phẩm có thể. Nếu chúng ta sẽ lấy ở chính giữa cái khối u luôn thì những cái lúc mà chúng ta quay góc thì có thể sẽ bị ảnh hưởng bởi cái khí và chúng ta sẽ nhìn thấy rất là khó. Và chúng ta cần phải đánh giá là cái mẫu, cái máng mở của kim nó vào đúng tổn thương, hoặc là cái kim nó phải ở trung tâm của cái tổn thương. Như đây là cái hướng ở phía trước, đây là mẫu lấy dần từ đáy này, phần giữa này lên cái phần đỉnh và cái phần vỏ của cái tổn thương. Đây là các thứ tự của các mẫu lấy chúng ta sẽ lấy. Và trong những cái trường hợp mà những cái vi vôi hóa mà chúng ta nhìn thấy trên được siêu âm thì chúng ta cũng sẽ có thể lấy được dưới hướng dẫn của X quang. Và cái quan trọng là sau khi mà chúng ta đánh giá bằng mắt thường là cái vùng vôi chúng ta lấy được thì chúng ta phải chụp lại cái mẫu bệnh phẩm mà chúng ta lấy được, xem có đảm bảo là trong cái khay chúng ta lấy sẽ có không. Và chúng ta có thể chụp và sẽ chia ra làm cái mẫu bệnh phẩm là cái khay có vôi hóa hoặc không có vôi hóa. Thì việc này sẽ giúp cho những cái nhà giải phẫu bệnh người ta sẽ đánh giá được chính xác hơn. Người ta có thể trong một số trường hợp mà cần xác định lại vôi hóa thì chúng ta có thể dùng luôn cái khay mẫu bệnh phẩm có vôi để chúng ta chụp lại để đánh giá tổn thương. Và quan trọng nữa là khi mà lấy xong thì chúng ta phải cố định luôn cái mẫu, chúng ta cố định vào cái phóc môn trung tính 10%. Cái dung dịch đệm này thì rất là quan trọng. Tại vì khi mà từ cái dung dịch đệm này thì chúng ta mới có thể tiến hành tiếp nhuộm hóa môn miễn dịch hay là giải trình tự gen. Nếu chúng ta cái dung dịch đệm của chúng ta không đạt chuẩn thì tất cả các phía sau đấy nó sẽ cho cái kết quả khác biệt. Và cái thể tích cái dung dịch tối đa phải tối thiểu là gấp 10 lần cái thể tích mẫu bệnh phẩm. Khuyến cáo thì có thể lên đến 20 đến 30 lần thì tốt hơn. Thì nó sẽ được cái dung dịch phóc môn nó sẽ được thẩm thấu trong cái mẫu bệnh phẩm và giữ được cái gốc của cái mẫu bệnh phẩm. Và cái lọ chúng em dùng là khá lớn đủ để lượng phóc môn cho cái bệnh phẩm sau khi sinh thiết. Trong những cái trường hợp mà có kết quả sinh thiết giữa kim lõi, kim nhỏ không phù hợp với cả hình ảnh thì chúng ta có thể tiến hành cho bệnh nhân sử dụng kim lớn có hỗ trợ hút chân không, hoặc là những cái tổn thương rất là nhỏ khoảng dưới 1 cm thì chúng ta có thể dùng cái kim hút chân không để đảm bảo cho việc chúng ta lấy được toàn bộ bệnh phẩm, tránh là chúng ta bị sót tổn thương hoặc là lấy không đủ mẫu bệnh phẩm cho việc. Và khi mà chúng ta dùng cỡ kim càng lớn thì cái mẫu bệnh phẩm chúng ta thu được càng lớn và nó càng giúp cho cái việc chẩn đoán. Tuy nhiên thì là dù lớn hay nhỏ thì nó vẫn có những cái sai sót, nó sẽ khoảng dưới 2% trong cái việc sinh thiết kim, nhưng nó sẽ có giá trị tốt trong những trường hợp mà chẩn đoán phân biệt, đặc biệt là trong những cái mà ung thư tiểu thùy thì những cái kim lớn này nó sẽ có giá trị chẩn đoán tốt hơn. Và khi mà sử dụng kim lớn thì những cái khuyến cáo về đông máu cũng như là về chảy máu của bệnh nhân thì cần được xem xét nhiều hơn. Đây là một số trường hợp mà chúng ta khi mà dùng kim lớn thì chúng ta sẽ phải theo dõi sau khi mà chúng ta can thiệp, và để đảm bảo là chúng ta kiểm soát được tốt máu tụ. Khi mà dưới những cái tổn thương mà chúng ta không đánh giá được dưới siêu âm thì chúng ta sẽ sử dụng X quang, đặc biệt trong những cái cụm vi vôi hóa, và chúng ta vẫn phải bắt buộc là sẽ chụp lại cái mẫu bệnh phẩm sau khi sinh thiết để đảm bảo là chúng ta lấy được cái vùng vôi hóa. Và cái số mẫu thì sẽ tùy thuộc vào cái lượng kim, và nếu mà kim càng lớn thì cái số mẫu có thể giảm. Nhưng chúng ta sẽ quay một vòng xung quanh cái kim hút thì chúng ta sẽ lấy khoảng được từ 6 cho đến 12 mẫu. Sau sinh thiết thì được khuyến cáo là chúng ta sẽ đặt cái marker định vị và đánh dấu tốt nhất, để sau đấy chúng ta có thể làm tiếp theo những quá trình điều trị tân bổ trợ, hoặc là để đối chiếu với những cái lần sinh thiết sau. Và chúng ta có thể sử dụng cái marker đặt dưới siêu âm, đặt trực tiếp dưới những cái phần mà chúng ta sinh thiết, dưới cộng hưởng từ hoặc dưới X quang. Hoặc là chúng ta sau đấy 1 tuần khi mà bệnh nhân có cái phác đồ điều trị thì chúng ta có thể tiến hành đặt marker sau đấy. Nhưng mà lý tưởng tốt nhất là ngay sau khi sinh thiết thì chúng ta sẽ đặt cái marker vào cái vị trí chúng ta sinh thiết luôn. Và chúng ta cần gửi cái kết quả giải phẫu bệnh, đưa cho báo cáo cho bên giải phẫu bệnh là cái chuẩn đoán chúng ta nghi ngờ này, hướng tới cái mức độ như thế nào, thì sẽ giúp cho những cái nhà giải phẫu bệnh người ta so sánh để mà tiên lượng đánh giá tương thích giữa mô bệnh học. Trong những cái trường hợp mà không thấy, đây là khuyến cáo đối với khi mà chúng ta không thấy có sự tương thích thì chúng ta sẽ sinh thiết lại, hoặc sinh thiết kim lớn, hoặc là chúng ta sẽ sinh thiết mở. Trong những trường hợp mà chúng ta nghĩ là lành tính thì có thể tiến hành theo dõi cho bệnh nhân 6 tháng tiếp theo. Vâng, một số những cái biến chứng
sau khi sinh thiết thì đều có thể không có biến chứng nào lớn được báo cáo cả. Một số những cái biến chứng như là chảy máu, tụ máu hoặc là nhiễm trùng thì rất là ít gặp, và chúng ta thường có thể chúng thường tự tiêu sau 1 đến 2 tuần, cũng không cần phải điều trị nhiều cái kháng sinh sau khi mà sinh thiết. Tuy là một cái phương pháp tối ưu nhưng mà nó cũng có một số giới hạn, như là những cái tổn thương nằm ở quá sâu hoặc là quá nhỏ, hoặc là mô vú quá đàn hồi thì chúng ta sẽ khó mà lấy được. Cái âm tính giả thì thường là nó cũng thấp thôi ạ, nhưng mà cũng có thể là do chúng ta lấy vào vùng hoại tử hoặc là vùng sơ hóa, mặc dù là nó có đủ cái giá trị để chẩn đoán, nhưng mà tiến hành làm sâu hơn những cái nhuộm hormone môn miễn dịch hay là giải trình tự gen thì sẽ rất khó cho bệnh nhân. Vì vậy mà cái việc mà chúng ta đánh giá sơ bộ bằng mắt ấy, thì sẽ đảm bảo cho việc là sẽ đảm bảo được cái chúng ta loại trừ được cái vùng mà chúng ta lấy vào vùng hoại tử. Và cái việc mà đánh giá tương quan ấy, giữa chẩn đoán và sinh thiết ấy, thì giữa hình ảnh và giải phẫu bệnh là rất là quan trọng. Từ đó thì sẽ giúp cho bệnh nhân, tức là tránh những trường hợp mà chúng ta bỏ sót bệnh nhân. Vâng, tôi xin cảm ơn sự lắng nghe của các thầy cô và các bạn đồng nghiệp. Vâng, cảm ơn báo cáo của. Alo. Vâng, cảm ơn báo cáo của bác sĩ Lê Hùng Nhung. Vâng, tiếp theo thì tất cả những báo cáo này chúng ta sẽ thảo luận ở cuối phiên. Tiếp theo xin mời báo cáo của tiến sĩ Huỳnh Quang Khánh, trưởng đơn vị tuyến vú Trung tâm ung bướu Bệnh viện Chợ Rẫy, với tên đề tài là đánh giá kết quả sớm điều trị nang tuyến vú bằng vi sóng tại đơn vị tuyến vú Bệnh viện Chợ Rẫy. Xin mời bác sĩ Khánh ạ. Dạ, xin chào Bệnh viện Chợ Rẫy. Như chúng ta đã biết thì trong bệnh lý tuyến vú thì có bệnh lý ác tính và bệnh lý lành tính. Thì trong đó bệnh lý tuyến vú lành tính gồm có các cái thay đổi về mặt tuyến vú, các bướu sợi tuyến, các u nhú, các cái nang tuyến vú. Thì thay đổi về mặt tuyến vú thường gặp ở các bệnh nhân nữ, đặc biệt ở trong cái nhóm tuổi từ 20 đến 40. Và các cái nang tuyến vú thì cũng thường xuất hiện trong cái nhóm tuổi là tiền mãn kinh với độ tuổi thì khoảng từ 35 đến 50. Trong cái nang tuyến vú thì chúng ta sẽ phân loại thành ba cái nhóm khác nhau, đó là nang đơn giản, nang phức tạp và nang phức hợp, dựa trên các yếu tố đó là kích thước thành nang, các thành phần đặt ở trong nang và mức độ đồng nhất của dịch trong nang, cũng như là các cái phản âm sau nang. Và qua đó thì phân loại được cái BARAT thì là thường là từ BARAT 2, BARAT 3 và BARAT 4. Thì trong đó cái tỷ lệ mà ác tính ở cái nhóm nang phức hợp thì khoảng từ 20%. Về chẩn đoán các cái trường hợp nang tuyến vú thì đa số trên trường hợp lâm sàng thì chúng ta thấy là các cái khối mà sờ thấy được, hoặc là bệnh nhân có cảm giác là đau ở tuyến vú, và có một số trường hợp là có chảy dịch núm vú. Về hình ảnh học để chẩn đoán các trường hợp nang tuyến vú thì chủ yếu là dựa trên siêu âm tuyến vú, và một số các trường hợp thì chúng ta thể phát hiện trên siêu âm hoặc là trên cái quang tuyến vú hoặc là trên cộng hưởng từ. Về chẩn đoán mô học của các tổn thương nang tuyến vú thì đa số là chúng ta có thể làm cần cái sinh thiết bằng FNA ở các cái nang đơn giản, nang phức tạp và nang phức hợp. Thì tuy nhiên để có cái chẩn đoán về mô bệnh học chính xác hơn thì trong những trường hợp là nang phức hợp và nang phức tạp thì chúng ta có thể làm cái sinh thiết lõi kim để chúng ta có cái mô bệnh học. Về điều trị nang tuyến vú thì đa số các trường hợp là điều trị nội khoa theo dõi và điều trị các cái triệu chứng. Chỉ định ngoại khoa khi nào mà có những cái trường hợp mà chúng ta chọc hút bằng kim nhỏ và có những trường hợp nang tuyến vú tái phát, hoặc là những trường hợp chúng ta cần phải cắt chọn cái nang tuyến vú hoặc là sinh thiết vú úp chân không, hoặc là có bằng phương pháp là chúng ta phá hủy các cái thành nang. Thì trong cái cách phá hủy các thành nang thì có nhiều cách khác nhau, như chúng ta có thể tiêm khí hoặc là cái bơm cồn, hoặc là chúng ta có thể sử dụng cái can thiệp ít xâm lấn trong cái phá hủy các thành nang. Thì can thiệp ít xâm lấn thì chúng ta chỉ có là hóa trị liệu, như là chúng ta chỉ chích anthol, hoặc là trị liệu là chúng ta can thiệp bằng laser, bằng sóng cao tầng, đi sóng, hoặc là các cái sóng siêu âm hội tụ chúng ta phá hủy thành nang. Thì cơ sở điều trị là chúng ta dựa trên cái sự biến đổi của protein khi mà nhiệt độ nó tăng trên 40 độ, và cái hoại tử đông không hồi phục khi mà nhiệt độ nó từ 60 đến 100 độ C. Và trên thế giới hiện nay cũng đã có nhiều cái guideline và hướng dẫn, và cũng có nhiều các nghiên cứu về
điều trị bằng vi sóng cho các cái tổn thương tuyến vú lành tính cũng như là các cái tổn thương tuyến vú ác tính. Thì ở Việt Nam thì cũng đã có một số cái nghiên cứu để mà điều trị các cái bệnh lý lành tính tuyến vú đã được báo cáo trong cái nhóm tác giả. Chúng tôi đã báo cáo các cái kết quả điều trị u lành các nang tuyến vú bằng vi sóng. Thì trong cái nghiên cứu này thì chúng tôi có nghiên cứu mô tả loạt ca trong một năm từ tháng 8 2018 đến tháng 9 2019 tại đơn vị tuyến vú bệnh viện Chợ Rẫy, với các cái tiêu chí chọn bệnh đó là các cái nang tuyến vú mà kích thước lớn hơn 10 và có tái phát hoặc có triệu chứng và có thể nằm ở một bên vú hoặc hai bên vú và được xác định bằng là cái nang tuyến vú lành tính. Để thực hiện việc đốt cái nang tuyến vú thì chúng tôi tiến hành TIT tại chỗ quanh cái nang và dưới hướng dẫn siêu âm. Và sau đó thì chúng ta có thể đưa cái kim đốt vi sóng vào trong cái thành nang và hút các cái dịch ở trong nang và sau đó tiến hành là đốt bằng vi sóng. Thì kết quả thì trong một năm qua thì chúng tôi có 58 bệnh nhân với 65 nang tuyến vú có triệu chứng và tái phát và đã được sau khi nhiều lần được chọc hút bằng kim nhỏ và không đáp ứng với điều trị nội khoa. Thì những trường hợp này chúng tôi được điều trị bằng vi sóng với hướng dẫn của siêu âm. Tuổi trung bình của nhóm nghiên cứu là 45 và lớn nhất là 71 và nhỏ nhất là 24 tuổi. Về lâm sàng thì chủ yếu là các cái nhóm bệnh nhân đến với chúng tôi đó là hầu hết các trường hợp đó là các cái nang vú mà sờ thấy được và có trong đó một nửa các trường hợp là có đau ở tuyến vú. Và các trường hợp này thì cũng đã được điều trị trước đó như là cái chọc hút bằng kim hoặc là điều trị nội tiết hoặc điều trị nội khoa trước đó. Thì cũng tương đồng với các tác giả khác trên thế giới khi nghiên cứu về nang tuyến vú thì cái triệu chứng đau vú hay là các sang thương sờ thấy được thì cũng là chiếm đa số các trường hợp. Về siêu âm thì trong 58 trường hợp chúng tôi siêu âm đó thì chúng tôi phát hiện tổng cộng được 209 nang tuyến vú và các cái nang tuyến vú này phân bố chủ yếu là ở cả hai bên tuyến vú và trung bình thì chúng tôi thấy là qua cái siêu âm này thì có 4,5 nang trên một bên tuyến vú của bệnh nhân. Và các cái vị trí của nang tuyến vú thì thường gặp hết 1/3 các trường hợp đó là ở vùng tư trên ngoài và các cái kích thước trung bình là khoảng là 15 mm và lớn nhất 56 và nhỏ nhất là 3 mm. Về phân loại các cái nang tuyến vú khi mà chúng tôi can thiệp thì chúng tôi có đa số hết 80% là các trường hợp là nang đơn giản, cái đó là khoảng 17% là nang phức tạp và khoảng 3% là các cái nang phức tạp. Thì cái kết quả này nó cũng tương đồng với các cái tác giả khác trên thế giới về nghiên cứu về các cái nang tuyến vú. Về vị trí nang tuyến vú trên siêu âm thì hết 1/3 các trường hợp là ở một phần tư trên ngoài, cái đó là một phần tư trên trong và dưới ngoài, thì cũng tương tự như các tác giả khác khi mà nghiên cứu về cái nang tuyến vú trên siêu âm. Về vị trí của cái nang tuyến vú trong cái tổn thương nhu mô vú thì đa số các trường hợp nang nó nằm ở trong nhu mô vú là chiếm hết 65% các trường hợp. Thì cái đó là các cái trường hợp mà gần nấm vú hoặc là gần sát ở thành ngực, thì cũng tương tự như tác giả Diêu hoặc là Chu ở bên Trung Quốc thì các trường hợp là nang tuyến vú đa số nằm ở trong nhu mô tuyến vú. Về kích thước nang thì chúng tôi trung bình là 15 mm và lớn nhất 56 và nhỏ nhất là 10 mm. Thì cũng tương đồng với các tác giả khác khi mà nghiên cứu về nang tuyến vú thì có những tác giả có như Ikeda thì 60 mm là lớn nhất và trung bình là khoảng 15, nhỏ nhất là 8 mm. Thì chúng tôi đánh giá theo thang Bharat thì đa số các trường hợp là Bharat 2, cái Bharat 3 chỉ có 2 trường hợp là Bharat 4A. Và khi mà chúng tôi can thiệp bằng vi sóng thì chúng tôi thường sử dụng các cái kim mini và các cái kim nhỏ small cho các trường hợp mà đốt bằng vi sóng. Thì cái thời gian đốt trung bình của chúng tôi là khoảng từ 2 đến 3 phút và chúng tôi đã làm thực hiện xong cái kỹ thuật mà đốt bằng vi sóng cho cái tổn thương nang tuyến vú. Thì kết quả mà khi mà điều trị thì chúng ta thấy trước khi can thiệp đó, thì cái tổn thương tuyến vú sờ thấy là khoảng hơn 90% các trường hợp, thì sau đó khi can thiệp thì còn vài trường hợp, vài phần trăm là khoảng được 6% là còn sờ thấy được cái tổn thương trên lâm sàng. Cũng như vậy thì cái triệu chứng đau trước khi can thiệp đó thì triệu chứng đau có triệu chứng thì khoảng 25%, thì sau
khi mà mình can thiệp xong thì còn có 12% các trường hợp thì có cái biểu hiện là còn có triệu chứng nào. Về hiệu quả trong quá trình theo dõi thì chúng ta theo dõi từ thời điểm 1 tháng, 3 tháng và 6 tháng thì thấy rằng ở trong các cái nang tuyến vú đơn giản thì cái khả năng đáp ứng cái giảm kích thước trung bình của nang so với ban đầu thì ở cái thời điểm của 1 tháng và 6 tháng của cái nhóm nang đơn giản thì đáp ứng rất là tốt, gần như là nó đã hết hoàn toàn. Và các trường hợp về nang phức tạp hay là nang phức hợp thì cái sau 6 tháng thì cái tỷ lệ đáp ứng nó giảm tương đối hơn, nó cũng là 92%. Về mặt tính thẩm mỹ thì chúng ta thấy rằng tất cả các bệnh nhân đều hài lòng về mặt thẩm mỹ, thì không có thấy sẹo ở cái ngực và không có cái tình trạng biến dạng mô vú như khi chúng ta mổ hay chúng ta làm gì. Về cái biến chứng khi can thiệp thì các tác giả có ghi nhận các trường hợp bỏng da hay là các trường hợp đau trong phẫu thuật. Tuy nhiên trong nghiên cứu của chúng tôi thì chỉ có 2 trường hợp, có nghĩa là 48% các trường hợp thì bệnh nhân có cảm giác đau ở cái vị trí đốt. Thì 2 trường hợp này thì chúng tôi chỉ cần chích thêm thuốc tê quanh cái vị trí của nang để đạt được kết quả, và chúng ta chỉ cần tê tại chỗ bằng lidocaine 2% là đủ. Thì cũng tương tự với các tác giả khác thì cái tỷ lệ đau cũng là cái mà đáng quan tâm. Như vậy về nghiên cứu các trường hợp nang tuyến vú có triệu chứng tái phát thì chúng tôi thấy rằng các đặc điểm về lâm sàng đa số là ở các nhóm bệnh nhân là 45 tuổi và thời gian người ta bệnh kéo dài khoảng 19 tháng và nằm trong bệnh cảnh là đa nang tuyến vú. 85% các trường hợp là đa nang tuyến vú và triệu chứng chủ yếu đó là sờ thấy nang tuyến vú hoặc là đau tuyến vú. Và trên phân loại trên siêu âm thì chúng ta thấy ở đây cho các trường hợp đó là 80% là nang đơn giản, thì kế đó là các cái nang phức tạp và nang phức hợp là ít nhất, và kích thước nang trung bình là khoảng 15 mm. Thì qua nghiên cứu này cho thấy rằng là nếu chúng ta ứng dụng cái kỹ thuật mà các đốt bằng vi sóng trên tổn thương nang tuyến vú lành tính thì đây là một cái nghiên cứu có tính khả thi và hiệu quả cao. Các cái triệu chứng về kích thước tổn thương hoặc là điều trị các triệu chứng lâm sàng giảm đi đáng kể sau điều trị và mang tính thẩm mỹ rất là cao. Thì đây cũng là một cái kỹ thuật xâm lấn tối thiểu giúp cho chúng ta loại bỏ hoàn toàn được cái nang tuyến vú mà không cần phải phẫu thuật, và cũng không có gây đau và cũng không có để lại sẹo cũng như là mất máu. Thì đây là cũng qua đây chúng tôi sẽ cung cấp thêm một cái kỹ thuật lựa chọn tốt cho vấn đề điều trị các tổn thương nang lành tính ở tuyến vú. Xin chân thành cảm ơn quý vị. Xin cảm ơn bác sĩ Huỳnh Khánh ạ. Sau đây tiếp tới xin mời trình bày của thạc sĩ bác sĩ Dương Văn Quân với bài là kết quả điều trị đốt u tuyến giáp lành tính bằng vi sóng tại Viện Y học phóng xạ và u bướu quân đội ạ. Vâng, xin mời thạc sĩ bác sĩ Dương Văn Quân. Xin kính chào các hội nghị. Tôi là thạc sĩ bác sĩ Dương Văn Quân. Sau đây thì tôi xin trình bày kết quả nghiên cứu điều trị đốt u tuyến giáp lành tính bằng vi sóng tại Viện Y học phóng xạ và u bướu quân đội. Phần trình bày của tôi có 6 phần. Một là đặt vấn đề, 2 là tổng quan, 3 là đối tượng và phương pháp nghiên cứu, 4 là kết quả của ban luận, 5 là kết luận và 6 là kiến nghị. Đặt vấn đề, u tuyến giáp là tình trạng tuyến giáp xuất hiện một hoặc nhiều nhân trong u tuyến giáp. Bệnh lý này rất là phổ biến, hay gặp ở nữ giới nhiều hơn là nam giới. Tỷ lệ mắc bệnh trong cộng đồng khoảng 47%. Tỷ lệ này cao hơn nhiều so với nếu sàng lọc bằng siêu âm. Trước đây thì điều trị u tuyến giáp chủ yếu là phẫu thuật, tuy nhiên thì cũng là phẫu thuật này có rất nhiều tai biến và biến chứng. Ngày nay đi điều trị can thiệp xâm lấn đốt u tuyến giáp bằng vi sóng mang lại đến nhiều ưu điểm vượt trội so với mổ, không cần gây mê, thời gian điều trị phục hồi nhanh chóng, bệnh nhân trở về nhà ngay sau khi đốt, độ an toàn cao và không để lại sẹo. Tuy nhiên thì tính hiệu quả và tính phổ biến của nó vẫn còn ít được biết đến trong cộng đồng. Vì vậy mà chúng tôi tiến hành nghiên cứu này với mục tiêu đánh giá kết quả điều trị đốt u tuyến giáp lành tính bằng vi sóng tại Viện Y học phóng xạ và u bướu quân đội. Phần tổng quan tài liệu về phẫu tuyến giáp thì tôi xin không nhắc lại. Về liệu pháp nhiệt điều trị thì nhiệt tác động lên tế bào sẽ gây biến đổi tế bào. Khi mà nhiệt độ lên đến 60 đến 100 độ C thì gây biến tính protein, làm tăng màng plasma của tế bào, làm tan màng plasma của tế bào và gây chết tế bào ngay lập tức. Nguyên lý hoạt động của vi sóng là gì? Vi sóng sẽ tác động vào phân tử lượng cực, chủ yếu là nước. Các phân tử nước này tích điện sẽ dao động khoảng 2 đến 5 tỷ lần trong một giây.
và cái dao động này sẽ gây ra ma sát và sinh nhiệt, gây hoại tử động và chết tế bào mô gan, chứa nhiều nước nên rất thích hợp với việc đốt vi sóng. Ngoài trường vi sóng thì nhiệt có thể lan truyền ra mô xung quanh theo cơ chế truyền nhiệt nhưng mà kém hiệu quả ở mô chứa nhiều nước. Về đặc điểm lâm sàng thì đối với bệnh lý tuyến giáp thì chẩn đoán khá là dễ. Đa phần lý do vào viện là u vùng cổ trước hoặc là cổ to, hoặc là bệnh nhân có thể khám kỳ nhìn sơ thì có thể thấy được cái nhẫn giáp cổ trước di động theo nhịp nuốt, và nhìn sơ chúng ta thể đánh giá được là kích thước của biếu, mật độ biếu hoặc là độ di động. Phân độ thị giác thì tôi phân độ biếu giáp theo Tổ chức Y tế Thế giới thì tôi xin không nhắc lại. Về cận lâm sàng thì có siêu âm cho ta biết được cái số lượng, kích thước, thành phần của biếu, tính chất biếu và đánh giá phân độ thị giác. Xét nghiệm chức năng tuyến giáp T3, FT4, TSH cho cụm sinh thiết bằng kim nhỏ MNA. Về điều trị thì điều trị chủ yếu gồm điều trị nội khoa thì dựa đến nguyên tắc là ức chế TSH bằng hormone tuyến giáp để cho tuyến giáp được nghỉ ngơi và nhỏ lại, hoặc là tiêm côn, hoặc là phẫu thuật. Phẫu thuật thì có phẫu thuật mổ mở hoặc mổ nội soi. Nội soi ngày nay có một nội soi theo đường miệng hoặc là đường lách vú. Về phương pháp điều trị nữa là có phương pháp điều trị nhiệt trị liệu, thì đốt u bằng vi sóng hoặc sóng cao tân, hoặc là đốt laser. Về phần thứ ba là đối tượng phương pháp nghiên cứu. Địa điểm tiến hành nghiên cứu là tại Viện Y học Hoàng Sa và Ung bướu Quân đội. Thời gian nghiên cứu là từ tháng 10 năm 2020 đến tháng 1 năm 2022 và được theo dõi đến tháng 3 năm 2022. Đối tượng nghiên cứu là 32 bệnh nhân được chẩn đoán là bị nhân tuyến giáp lành tính và được điều trị đốt u bằng vi sóng tại Viện Y học Hoàng Sa và Ung bướu Quân đội. Tiêu chuẩn lựa chọn bệnh nhân là bệnh nhân được chẩn đoán trước đốt là u tuyến giáp lành tính dựa vào siêu âm và kết quả 2 lần FNA ở 2 thời điểm khác nhau, cách nhau tối thiểu 1 tuần và không quá 3 tháng. Kích thước u trên siêu âm lớn hơn 10 mm, phân độ thị giác thuộc 2 hoặc 3, chức năng tuyến giáp bình thường, không có bệnh lý chống chỉ định của gây tê và của can thiệp đốt u như là các bệnh lý mãn tính toàn thân, rối loạn đông máu hay dị ứng thuốc tê. Bệnh nhân đồng ý tham gia nghiên cứu. Tiêu chuẩn loại trừ là bệnh nhân không có biểu giáp kích thước nhỏ hơn 10 mm, được chẩn đoán là ung thư tuyến giáp hoặc là nghi ngờ ung thư tuyến giáp, phân độ thị giác 4, 5, 6, các biểu giáp thông cung thất, tình trạng viêm cấp tính tại tuyến giáp hoặc là toàn thân, chức năng tuyến giáp bất thường. Hay bệnh nhân không đồng ý tham gia nghiên cứu. Về phương pháp nghiên cứu là thiết kế nghiên cứu, mô tả nghiên cứu, cơ mẫu là thuận tiện các bước tiến hành nghiên cứu. Tất cả các bệnh nhân vào viện có chỉ định điều trị đốt u tuyến giáp bằng vi sóng được khám và hỏi bệnh theo một cái mẫu bệnh án thứ nhất. Phương pháp nghiên cứu, các biến số nghiên cứu bao gồm là tuổi, giới, lý do vào viện, khám u, vị trí u, kích thước u, số lượng u, phân độ thị giác, thời gian đốt u, sau đốt u, tai biến, biến chứng, khan tiếng, chảy máu, tụ máu, hạ canxi máu, nhiễm trùng, mức độ hài lòng, đánh giá kết quả sau 1 tháng, 3 tháng và 6 tháng. Số liều được thu thập và xử lý bằng phần mềm SPSS 20.0 với các thuật toán thống kê thông thường. Về kết quả và bàn luận, đặc điểm chung thì về tuổi, về giới tính thì đa phần bệnh nhân nghiên cứu chúng tôi là nữ giới chiếm hơn 90%. Về nhóm tuổi hay gặp nhất là 23 đến 40 chiếm 53,13%, cao nhất là 69 tuổi và nhỏ nhất là 23 tuổi. Lứa tuổi trung bình là 40,91 cộng trừ 17. Và kết quả nghiên cứu này tương đương với nghiên cứu của Hùng Quang Khánh năm 2019. Lứa tuổi trung bình là 20 đến 40 tuổi. Tỷ lệ nữ trong nghiên cứu của chúng tôi là 90,63%, tương tự với tác giả Eugen 86,05 hay là Bellaton 87,1%. Tỷ lệ bệnh nhân nữ chọn điều trị đốt u bằng vi sóng cao hơn nam giới do yêu cầu về mặt thẩm mỹ của chị em cao hơn. Về đặc điểm lâm sàng thì đa số bệnh nhân nghiên cứu chúng tôi đi vào viện với là lý do là u của trước, từ thời thấy u. Nghiên cứu của chúng tôi cao hơn nghiên cứu của Lê Văn Quảng năm 2022, cao hơn nghiên cứu của Lê Văn Quảng năm 2002 trên 308 bệnh nhân ung thư tuyến giáp được điều trị tại Viện Ca, có đến 68,5 trường hợp vào viện
là triệu chứng là u tuyến giáp. Trong lúc nghiên cứu chúng tôi là 87,5%. Về đặc điểm u tuyến lâm sàng, hầu hết bệnh nhân nghiên cứu khám đều sơ thấy u tuyến lâm sàng và độ mềm đã nhớ rõ, di động theo nhịp nuốt. Về phần độ bướu thì đa phần bệnh nhân thuộc biểu độ 2, độ 3 chiếm 65,62%. Trong đó thì biểu độ 2 là chiếm 50%, tương tự các giáo Huỳnh Quang Khánh và Cộng sự năm 2017. Biểu độ 2 là 53,1%. Về đặc điểm u trên siêu âm thì đa số biểu gặp ở các phi và dạng đặc là chiếm đa số 87,12%. Về số lượng u thì bệnh nhân bị đơn nhân chiếm 62,5%, trong khi đó bệnh nhân bị đa nhân là chiếm 37,5%. Về phần độ tí giác thì các khối u xếp loại tí giác 3 chiếm 96,87%. Về kích thước u trung bình là 24,27 cộng trừ 7,65 mm, nhỏ nhất là 11 mm, lớn nhất là 35 mm. Về kết quả điều trị, thời gian đổ u trung bình là 27 cộng trừ 5 phút, ngắn nhất là 8 phút, dài nhất là 60 phút. Về chuyển mô mở, không có bệnh nhân nào phải chuyển mô mở. Thời gian nằm viện thì tất cả bệnh nhân nghiên cứu đều về trong ngày, sau khi xong thủ thuật khoảng 30 đến 60 phút. Về tai biến và biến chứng, trong nghiên cứu chúng tôi thì có một trường hợp bị nhiễm trùng và một trường hợp là bỏng da ngay tại vị trí tim đốt. Trường hợp bỏng da đi khỏi sau 1 tuần và không để lại sẹo. Còn trường hợp mà nhiễm trùng sau đốt thì bệnh nhân này phát hiện sau 7 ngày điều trị, xuất hiện là đau nhẹ tại vị trí đốt ngứa. Sang ngày thứ 10 thì bệnh nhân quay lại viện và được xử lý là trích rạch, làm tổ chức tiêm và kháng sinh giảm nề. Sau 2 tuần thì khỏi hoàn toàn. Nghiên cứu Huỳnh Quang Khánh và Cộng sự năm 2017 cho kết quả là can tiếng 1,2%, bơm máu dưới da là 1,2%, và các biến chứng này sau 1 tuần thì đều hết triệu chứng. Theo dõi sau 1 tháng, 3 tháng và 6 tháng thì chúng tôi thực hiện khám lâm sàng và siêu âm kiểm tra lại sau khoảng thời gian đó. Cái kết quả cho thấy là tỷ lệ giảm thể tích biểu sau 1, 3, 6 tháng trung bình là 27,12% và 69,7% và 80,25%. Tỷ lệ tái phát là chưa ghi nhận, tỷ lệ tái biến chứng chung là 6,26%. Triệu chứng, tất cả bệnh nhân nghiên cứu đều không còn triệu chứng đột hướng, không còn trường hợp nào biểu độ 2, độ 3 sau 6 tháng. Về tính thẩm mỹ thì tất cả các bệnh nhân đều không có sẹo cổ, hài lòng về tính thẩm mỹ. Kết luận, đánh giá kết quả điều trị đột u tuyến giáp lành tính bằng vi sóng tại Viện Y học phóng xạ và u biểu quân đội thì chúng tôi nhận thấy là kết quả điều trị tốt, an toàn, thời gian tiến hành và phục hồi thì sau đột thì nhanh, tỷ lệ tai biến biến chứng thấp, đạt tính thẩm mỹ cao, 100% là hài lòng về tính thẩm mỹ, mang lại nhiều ưu điểm vượt trội so với phương pháp mổ thông thường. Từ những cái ưu điểm vượt trội đó thì chúng tôi kiến nghị là mở rộng nghiên cứu ứng dụng vi sóng điều trị các khối ung thư kích thước nhỏ hoặc là điều trị hạch di căn ung thư tuyến giáp. Bài trình bày của tôi để là hết. Xin chân thành cảm ơn sự lắng nghe của toàn thể hội nghị. Kính chúc toàn thể hội nghị thành công rực rỡ. Ngay sau đây xin mời bài báo cáo tiếp theo của Thạc sĩ bác sĩ nội trú Bùi Thị Phương Thảo thuộc Trung tâm Vú Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Vinmec Tham City sẽ trình bày bài báo cáo về sinh thiết tổn thương vú dưới hướng dẫn X-quang đối với những trường hợp vú mỏng nhân một trường hợp khó. Xin mời bác sĩ Thảo. Vâng, kính thưa toàn thể các quý thầy cô cùng các quý vị đồng nghiệp. Sau đây tôi xin thay mặt cho Trung tâm Vú Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Vinmec trình bày báo cáo về sinh thiết tổn thương vú dưới hướng dẫn X-quang đối với những trường hợp vú mỏng nhân một ca bệnh khó. Bài trình bày của tôi hôm nay
Bài trình bày của tôi hôm nay thì gồm có 3 phần. Phần thứ nhất là giới thiệu sơ lược về sinh thiết vú dưới hướng dẫn của X-quang. Phần thứ hai là giải pháp đối với những trường hợp vú mỏng trong sinh thiết vú dưới hướng dẫn X-quang. Và phần thứ ba là phần cây lâm sàng tại cơ sở y tế của chúng tôi. Như chúng ta đã biết thì X-quang và siêu âm vú là phương tiện đầu tay trong việc tầm soát sớm ung thư vú. Tuy nhiên là và X-quang vú có những cái ưu điểm mà không thể thay thế được bởi siêu âm, như là có thể phát hiện được canxi hoặc rối loạn cấu trúc mà không được nhìn thấy trên siêu âm. Trong những trường hợp này thì việc sinh thiết lấy mẫu bệnh phẩm làm giải phẫu bệnh được đặt ra, và sinh thiết dưới hướng dẫn của X-quang thì có một số lợi ích hơn so với sinh thiết mở, như là ít xâm lấn hơn, bệnh nhân có thể không có hoặc là để lại sẹo rất nhỏ, có thể thực hiện được những bệnh nhân ngoại trú và thời gian hồi phục ngắn, bệnh nhân không đau, và đặc biệt là không để lại những rối loạn cấu trúc quá lớn làm ảnh hưởng đến quá trình theo dõi trên X-quang của bệnh nhân sau này. Để xác định vị trí tổn thương trên sinh thiết vú dưới hướng dẫn X-quang thì hệ thống máy sẽ tiến hành chụp ở 3 mặt phẳng 0 độ, âm 15 độ và dương 15 độ. Từ đó hệ thống máy sẽ tính toán vị trí không gian 3 chiều của tổn thương dựa trên nguyên tắc 3 đường thẳng giao nhau. Về chỉ định của sinh thiết vú dưới hướng dẫn X-quang thì chỉ định với những tổn thương BIDAT 4 hoặc BIDAT 5 mà không nhìn thấy được trên siêu âm, đặc biệt là những canxi hoặc rối loạn cấu trúc bất thường. Ngoài ra thì còn chỉ định với những trường hợp bất xứng khu trú hoặc tổn thương khối mà không nhìn thấy được trên siêu âm. Chống chỉ định của sinh thiết vú dưới hướng dẫn X-quang thì tương đối và bao gồm những bệnh nhân mà không thể nằm sấp, không thể ngồi hoặc là không thể ngồi thẳng, bệnh nhân không thể giữ yên tư thế trong vòng khoảng 30 phút, có những bệnh nhân vú quá mỏng, tổn thương nông trên bề mặt hoặc tổn thương ngay dưới quầng núm vú. Về quá trình chuẩn bị thì đối với những bệnh nhân sinh thiết vú dưới hướng dẫn X-quang, trước tiên các bác sĩ cần giải thích rõ cho bệnh nhân. Thứ hai là với những bệnh nhân mà cần đánh giá siêu âm hoặc cộng hưởng từ thì cần được đánh giá trước khi thực hiện thủ thuật này để tránh cho máu tụ sau khi sinh thiết có thể làm ảnh hưởng đến quá trình đánh giá tổn thương. Và thứ ba là những bệnh nhân có sử dụng thuốc chống đông thì cần được hội chẩn với các bác sĩ chuyên khoa để dùng thuốc chống đông trước khi thực hiện thủ thuật. Về mặt máy móc và dụng cụ thì cần có máy sinh thiết dưới hướng dẫn của X-quang cùng với bàn sinh thiết chuyên dụng, hệ thống hút chân không và kim hút chân không cùng với bộ dụng cụ vô khuẩn. Về mặt tư thế của bệnh nhân thì bệnh nhân có thể thực hiện giữa tư thế ngồi thẳng hoặc tư thế nằm sấp tùy từng hệ thống máy mà cơ sở y tế có cơ sở y tế. Trước khi thực hiện thủ thuật thì các bác sĩ sẽ tiến hành chụp lại và định vị tổn thương trong không gian 3 chiều. Sau đó là sẽ đưa kim cắt loại bỏ tổn thương, ở đây là lấy bỏ vôi hóa. Sau khi mà bệnh phẩm được lấy ra thì cần phải được chụp kiểm tra lại xem xác định là bên trong mẫu bệnh phẩm đã chứa vôi hóa hay không. Nếu mà bệnh phẩm đã được đủ yêu cầu thì các bác sĩ sẽ tiến hành đặt một marker để thuận lợi cho quá trình điều trị và theo dõi sau này của bệnh nhân. Vừa rồi tôi đã trình bày xong phần thứ nhất là phần giới thiệu sơ lược về sinh thiết vú dưới hướng dẫn X-quang. Tiếp theo tôi xin trình bày phần thứ hai là phần giải pháp đối với những trường hợp vú mỏng. Với những cái mức độ an toàn và thành công của sinh thiết vú dưới hướng dẫn X-quang thì phụ thuộc một phần khá lớn vào cái bề dày của nhu mô vú. Với những trường hợp nhu mô vú dày dưới 3,5 cm thì kim sinh thiết có khả năng xuyên qua thành sau của vú, gây lo lắng cho bệnh nhân, ảnh hưởng đến quá trình làm thủ thuật và thậm chí có thể làm hỏng bàn sinh thiết. Với những trường hợp này thì cần phải xem xét thay đổi cái hướng đi kim từ vuông góc với bàn sinh thiết sang hướng đi kim song song với bàn sinh thiết. Tuy nhiên là đối với những trường hợp mà vú mỏng dưới 3 cm thì thậm chí đối với việc là đi kim song song với bàn sinh thiết thì hệ thống máy cũng không cho phép thực hiện. Với những trường hợp này thì cần phải có những cái phương pháp thêm vào để thuận lợi làm dày lên chiều dày nhu mô vú, như là sử dụng lính đệm linh hoạt, sử dụng kỹ thuật khoảng trống không khí hoặc tiêm lidocaine hoặc lidocaine phối hợp nước muối sinh lý để làm dày thêm chiều dày của nhu mô vú. Đây là phương pháp thứ nhất mà tôi muốn giới thiệu, đó là phương pháp sử dụng thay đổi hướng đi kim từ hướng đi kim song song, từ hướng đi kim vuông góc với bàn sinh thiết sang hướng đi kim song song với bàn sinh thiết. Thì chúng ta biết rằng mỗi một cái kim hút chân không thì sẽ bao gồm phần lưỡi cắt và phần đầu mũi kim dài khoảng 2,5 cm. Vì vậy chiều dày nhu mô vú an toàn đủ để kim nằm trong nhu mô vú thì khoảng là 3,5 cm. Và hướng đi kim vuông góc thì có một số cái lợi ích như là đường đi kim ngắn hơn, tổn thương nhu mô vú ít hơn, vị trí tổn thương sẽ không bị di lệch nhiều trong quá trình làm sinh thiết. Tuy nhiên là đối với những trường hợp mà tổn thương nằm nông trên bề mặt hoặc là những trường hợp vú mỏng thì chúng ta phải cân nhắc chuyển sang hướng đi kim song song với bàn sinh thiết như hình.
Cái phương pháp thứ hai mà tôi muốn giới thiệu đó là phương pháp sử dụng miếng đệm linh hoạt dựa trên nguyên tắc là bảo toàn thể tích của nhu mô vú. Với những nhu mô vú, thể tích của nhu mô vú là không thay đổi. Vì vậy khi chúng ta thay đổi chiều, khi chúng ta làm giảm chiều rộng và chiều cao của nhu mô vú thì chiều dày của nhu mô vú sẽ tăng lên. Nhưng trong trường hợp này, các bác sĩ đã sử dụng một cái miếng đệm dày khoảng 5 cm, dài khoảng 50 cm để bao quanh nhu mô vú. Trong trường hợp trước khi mà nhu mô vú được sử dụng cái miếng đệm này thì chiều dày chỉ khoảng 2,8 cm. Nhưng tuy nhiên là sau khi sử dụng miếng đệm bao quanh nhu mô vú thì vì không bè sang hai bên được nên chiều dày nhu mô vú tăng lên đến 4,3 cm. Tổng chiều dày tăng lên khoảng 15 mm. Thêm một lợi ích nữa của việc sử dụng miếng đệm này đó là cái miếng đệm này sẽ thấm hút dịch và máu chảy ra trong quá trình làm sinh tiết, là giúp không bị nhiễm bẩn cái dụng cụ ở bên dưới. Đối với những cơ sở y tế mà không có sẵn những cái miếng đệm như vậy thì các bác sĩ có thể thay thế bằng cách sử dụng các miếng băng chun dính vào bầu ngực của bệnh nhân với nguyên tắc tương tự, làm cho bầu ngực của bệnh nhân không bè quá nhiều sang hai bên để làm tăng chiều dày của những mô vú. Và phương pháp cuối cùng mà tôi muốn giới thiệu là phương pháp sử dụng kỹ thuật khoảng trống không khí. Ở đây các bác sĩ sử dụng một miếng đệm như hình và có một cái ô vuông và không bị cắt ở giữa. Khi mà nhu mô vú đè lên cái vị trí cái ô vuông này thì cái phần nhu mô vú lồi ra sẽ làm tăng chiều dày của nhu mô vú khi thực hiện thủ thuật. Đây là hình minh họa. Chúng ta có thể thấy rằng cái chiều dày nhu mô vú trước khi mà nếu như không có cái khoảng trống ở miếng đệm thì dày khoảng 2 cm thôi. Nhưng mà khi sử dụng miếng đệm ở sau nhu mô vú thì cái phần lồi ra nó sẽ tăng lên được khoảng 5 mm nữa. Và phần thứ ba mà tôi muốn giới thiệu đó là phần cây lâm sàng tại cơ sở y tế của chúng tôi. Đó là một bệnh nhân nữ 49 tuổi, tiền sử hoàn toàn bình thường. Bệnh nhân được đặt túi ngực khoảng 10 năm trước. Bệnh nhân kiểm tra sức khỏe định kỳ thì siêu âm không phát hiện gì bất thường. Tuy nhiên trên kết quả X-quang thì năm 2020 bệnh nhân phát hiện một cái tám tổn thương vi vôi hóa vô định hình rất nhỏ ở góc 1/4 trên ngoài vú trái. Đường kính dưới 2 mm, chỉ tầm khoảng 1,7 mm thôi ạ. Bệnh nhân được cho rằng chỉ định theo dõi và sau một năm, tức là năm 2021 thì kích thước của tổn thương thì gần như là không thay đổi, vẫn chỉ khoảng 1,8 mm. Tuy nhiên các bác sĩ nhận ra rằng là cái mật độ vi vôi hóa vô định hình trong tổn thương này tăng lên. Vì vậy là bệnh nhân sau đó thì bệnh nhân được chụp cộng hưởng từ. Và đây thì thấy tại vị trí tương ứng với vị trí trên chụp X-quang, vôi hóa trên chụp X-quang thì thấy một đám ngấm thuốc nhỏ đường kính khoảng 5 mm nằm sát túi ngực. Đường cong ngấm thuốc tiếp 1, ngoài ra thì nhu mô vú rải rác có vài nốt nhỏ ngấm thuốc đường kính dưới 5 mm khác. Bệnh nhân được chỉ định chụp sinh thiết vú dưới hướng dẫn X-quang. Thì trước khi sinh thiết thì bệnh nhân có bày tỏ nỗi lo lắng của mình. Ngoài cái vấn đề lo lắng về bệnh tật thì bệnh nhân cũng có mong muốn là không ảnh hưởng gì đến túi ngực của bệnh nhân. Với một cái trường hợp mà nhu mô vú đã đừng đặt túi ngực, tổn thương rất nhỏ chỉ dưới 2 mm. Và có nhu mô vú sau khi ép tách túi ngực chỉ khoảng 2,5 cm thì hệ thống máy không cho phép thực hiện cái kỹ thuật đi kim, kể cả đối với kỹ thuật đi kim song song. Thì các bác sĩ đã cân nhắc rất nhiều và đưa ra rằng quyết định thực hiện thủ thuật cho bệnh nhân bằng cách là chọn kỹ thuật đi kim song song với bàn ép, và thêm vào đó thì các bác sĩ sử dụng một miếng đệm nhựa như này để làm tăng chiều dày nhu mô vú. Như này thì hệ thống máy sẽ nhận định là chiều dày nhu mô vú của bệnh nhân thực chất thì sẽ bao gồm cả miếng đệm nhựa và nhu mô vú thực tế của bệnh nhân, sẽ nâng chiều dày lên khoảng 4,7 cm, giúp hệ thống máy cho phép thực hiện cái thủ thuật sinh thiết này. Và nhấn mạnh rằng cái trường hợp này là khó, bởi vì cái bệnh nhân đã đặt túi ngực lên cái kỹ thuật sử dụng khoảng trống không khí hay là kỹ thuật sử dụng miếng đệm linh hoạt đều không áp dụng được cho trường hợp này. Sau đó thì bệnh nhân được chụp định vị, xác định lại tổn thương rất nhỏ. Ở đây có nhìn thấy đưa kim vào sinh thiết. Đây là quá trình sau khi rút kim ra và đặt marker. Bệnh nhân được chụp lại thì kiểm tra mẫu bệnh phẩm thì thấy rằng trong bệnh phẩm đã chứa canxi, chứa vôi hóa nghi ngờ. Và kết quả giải phẫu bệnh sau khi sinh thiết trả lời là ung thư biểu mô ống tại chỗ với nhân độ thấp, một cái ung thư với giai đoạn rất sớm. Và sau đó các bác sĩ đã tiến hành đặt kim dây định vị cho bệnh nhân và phẫu thuật cắt bỏ tổn thương.
Thì giải phẫu bệnh sau mổ trả lời là lại cũng tương tự như kết quả sinh thiết, đó là ung thư biểu mô ống tại chỗ với nhân độ thấp. Đây là một trường hợp rất là hiếm gặp và rất sớm. Tổng kết lại thì lên một cây lâm sàng tương đối khó, bởi vì tổn thương rất nhỏ, chỉ dưới 2 mm, và bệnh nhân đã được theo dõi rất cẩn thận với sự không thay đổi về kích thước nhưng chỉ tăng một chút về mật độ vi vôi hóa vô định hình trong tổn thương. Các bác sĩ nhận ra rằng có một cái sự biến đổi bất thường ở đây. Bệnh nhân đã được đặt túi ngực và tổn thương này làm khá sát túi ngực. Tuy nhiên bệnh nhân vẫn được sinh thiết tương đối thành công và chẩn đoán giai đoạn khá là sớm một tổn thương ung thư biểu mô ống tại chỗ với nhân độ thấp, kèm theo kích thước rất nhỏ và xếp lại TNM là ung thư tại chỗ. Bệnh nhân được đặt thành công định vị kim dây và sau đó được phẫu thuật túi ngực và túi ngực của bệnh nhân thì đều hoàn toàn được bảo tồn trong quá trình làm thủ thuật cũng như phẫu thuật sau. Cuối cùng tôi muốn nhấn mạnh một lần nữa, đó là vai trò của X-quang vú trong việc tầm soát ung thư vú sớm là không thể thay thế của siêu âm, đặc biệt trong việc phát hiện những vi vôi hóa và rối loạn cấu trúc. Vì vậy sinh thiết vú dưới hướng dẫn của X-quang thì có một số lợi ích hơn là sinh thiết mở như tôi đã trình bày. Cuối cùng sinh thiết vú đối với những trường hợp vú mỏng là một kỹ thuật khó và cần có một số cái phương pháp để mình làm tăng cái chiều dày nhu mô vú và để thực hiện được thủ thuật, như là lựa chọn hướng đi kim phù hợp với từng tổn thương, sử dụng miếng đệm linh hoạt, hoặc là sử dụng kỹ thuật khoảng trống không khí, hoặc là tiêm lidocaine hoặc dưới da để làm tăng chiều dày nhu mô vú. Đây là tài liệu tôi đã sử dụng trong quá trình làm slide. Xin chân thành cảm ơn quý thầy cô và quý đồng nghiệp đã lắng nghe bài trình bày của tôi và chúc hội nghị thành công tốt đẹp ạ. Rất cảm ơn cái bài báo cáo cuối cùng của một bác sĩ trẻ, bác sĩ Bùi Thị Phương Thảo. Bạn cũng rất khéo đưa ra một ca lâm sàng cũng rất là hay, nhưng mà cũng lưu ý rằng ca lâm sàng mất có 3 phút thôi, nhưng mà các vấn đề khác tận đến 7 phút. Lại thêm 1 phút về bàn luận nữa. Vâng, thời gian thì đã đến rồi và hai chủ đề hôm nay liên quan buổi chiều phiên cuối cùng là vú với tuyến giáp. Xin các thầy cô, các anh chị đại biểu đặt câu hỏi, cố gắng là rõ ràng và cho các đầu cầu có thể trả lời được cái vấn đề của mình cần quan tâm. Trước tiên là chúng tôi đã nhận được 3 câu hỏi qua chatbook. Vấn đề thứ nhất là liên quan đến báo cáo của tiến sĩ Huỳnh Quang Khánh của Bệnh viện Chợ Rẫy đấy. Bây giờ liên quan đến cái điều trị nang tuyến vú bằng vi sóng thì có cả cái phương pháp thứ hai là phương pháp đốt sóng cao tần. Thì ý kiến của đại biểu là có hỏi rằng là nếu được lựa chọn thì lựa chọn phương pháp nào, tại sao? Câu hỏi thứ hai là liên quan đến cái vấn đề điều trị nhiệt, điều trị áp đông đấy, thì có liên quan gì đến cái điều trị đa mô thức của vú sau khi đã được can thiệp không? Thì cái này thì trong hội trường và trong ban chủ tọa thì tôi mời tiến sĩ Hương trả lời. Câu hỏi thứ ba thì liên quan đến cái tuyến giáp, các bạn biết là đang rất hot đấy, khi bắt đầu triển khai cái điều trị sóng cao tần, cái năng lành tính tuyến giáp, cũng rất nhiều ý kiến khác nhau trong xã hội, trong dư luận. Tuy vậy cũng đã có hai cái đề tài cao học liên quan đến cái đánh giá này rồi. Tuy vậy thì bây giờ lại áp dụng lên cái phương pháp thứ hai nữa là phương pháp vi sóng. Vậy thì cũng giống như tuyến vú ấy, nếu được lựa chọn thì báo cáo viên cho xin lựa chọn là bằng vi sóng hay là bằng RF, hay là có những trường hợp chỉ định khác biệt liên quan tuyến giáp. Xin mời các quý vị đại biểu khác có thể đặt câu hỏi chatbook, và trong khi các báo cáo viên có liên quan thì trả lời câu hỏi của hội đồng ạ. Xin mời trước tiên là xin mời tiến sĩ Huỳnh Quang Khánh trước ạ. Dạ vâng, kính thưa chủ tọa đoàn, kính thưa toàn thể. Dạ, kính thưa chủ tọa đoàn và kính thưa toàn thể hội nghị. Từ bác sĩ Khánh chúng tôi chưa nghe, tiến sĩ Khánh chúng tôi chưa nghe được âm thanh. Dạ, alo, nghe được chưa ạ? Alo. Dạ, có mở mic rồi đó, không biết hội nghị có nghe được không ạ? Bây giờ thì nghe được rồi. Cảm ơn em có thể trả lời câu hỏi của đại biểu. Trong cái đốt hồi nãy thì có nghe cái bài báo cáo của giáo sư Đức thì rất là ấn tượng về cái kỹ thuật ít xâm lấn mình ablation trong điều trị các cái khối u lành tính và ác tính ở vú. Thì cái câu hỏi mà nãy em có đặt ra cho giáo sư người Đức, tuy nhiên là cái thời gian đã hết rồi cho nên là thôi chắc nhờ bác sư Hương cái chuyển giúp dùm. Còn cái câu trả lời đó là trong cái điều trị các cái bướu lành và các cái nang tuyến vú á,
Thì hiện tại ở chỗ đơn vị em thì em mới có áp dụng cái sóng microwave thôi. Thì có những cái báo cáo mà em theo dõi ấy, thì kết quả cũng rất là tốt trong các cái trường hợp mà lành tính ở tuyến vú. Còn vấn đề mình khi nào mình dùng sóng vi sóng hay là sóng cao tầng, thì ở tại chỗ em thì có làm cái tuyến giáp đốt sóng cao tầng và đốt sóng vi sóng. Thì ngay bản thân em thì thấy rằng cái kinh nghiệm mà để khi nào mình chọn sóng cao tầng, khi nào chọn vi sóng á, thì đối với những sóng cao tầng thì những tổn thương mà nó nhỏ và nó tinh tế thì mình làm sóng cao tầng là rất là hiệu quả. Tuy nhiên những cái khối tổn thương lớn mà mô nó chắc á, thì khi mình làm sóng cao tầng á, thì nó bị trơ đi và cái kết quả đáp ứng nó rất là kém hơn so với vi sóng. Thì chính vì vậy trong những cái tổn thương vú lành tính á, thì thường tụi em chỉ mới áp dụng là vi sóng thôi, chứ chưa có áp dụng cái sóng cao tầng trong tổn thương vú. Cho nên cái câu trả lời là hỏi là khi nào mình chọn cho vú á, thì em chưa có làm cho nên chưa có trả lời được cái câu hỏi này. Tuy nhiên mình thấy trong cái kinh nghiệm những cái mô chắc á, thì là mình xài cái sóng vi sóng là rất là hiệu quả. Còn đối với cái nang á, thì khả năng cái mô nó rất là mềm thì có thể mình sử dụng cái sóng cao tầng cũng được. Xin cảm ơn ạ. Cảm ơn bác sĩ Khánh. Cũng cùng câu hỏi đấy, xin mời bác sĩ Dương Văn Quân, thạc sĩ Dương Văn Quân của Bệnh viện Ung bướu Quân đội. Vâng, kính chào hội nghị ạ. Không biết hội nghị được có nghe rõ không ạ? Nghe rõ đấy. Vâng. Mời em trả lời. Vâng, kính thưa các thầy là về cái kinh nghiệm của tuyến về đốt u tuyến giáp với u tuyến vú và giữa cái đốt vi sóng và sóng cao tần ấy, thì bản thân em thì em thấy là như đồng quan điểm với tiến sĩ Khánh, đó là đối với những cái u mà chắc ấy, thì em thấy là việc đốt sóng cao tần nó rất trơ, rất khó đốt. Và bản thân là đốt là thấy là bởi vì những cái phân đồ tí giáp mà thuộc loại mà phân đồ tí giáp 4A mà nghi ngờ ác tính, tuy nhiên thì chọc 2 lần tế bào nó vẫn là âm tính mà chúng em là tiến hành đốt thì thực sự là đốt sóng cao tần rất khó để mà có thể là đốt hiệu quả được. Bản thân có những cái tổn thương nó rất nhỏ, nó rơi khoảng 6 đến 7 mm thôi. Trong guideline điều trị ung thư tuyến giáp thì mình có thể là điều trị bằng cái sóng cao tần hoặc là bằng vi sóng, đều có thể điều trị cái đốt đấy được. Nếu mà ung thư dưới 1 cm thì mình có thể sử dụng cái phương pháp đấy. Tuy nhiên thì Em ơi, Quân ơi, em đang nói cái vấn đề liên quan đến u lành của tuyến giáp, còn các vấn đề khác chúng ta không thảo luận ở đây. Trong trường hợp u lành của tuyến giáp và tuyến vú, hai phương pháp đó thì chọn phương pháp nào? Chúng tôi chưa nói đến vấn đề kỹ thuật phức tạp, nói vấn đề chỉ định hay những vấn đề liên quan đến nhiều u, hay liên quan đến tiền, hay liên quan đến các thứ khác. Cụ thể nhé, u lành tuyến giáp, tôi nhắc lại. Vâng, xin lỗi. Vâng, thì đây em muốn chia sẻ một chút kinh nghiệm. Ví dụ như là đối với u lành tuyến giáp thì kể cả khi mà chúng tôi đã sinh thiết 2 lần đều nó ra lành tính thì chúng tôi tiến hành đốt, thì thấy là những cái trường hợp mà u mà có mật độ chắc ấy, cộng với là kết hợp với là chúng tôi sử dụng cái siêu âm đa hồi mô để xác định đấy, thì thấy những cái trường hợp nào mà u mà cứng thì điều trị đốt cả sóng cao tần thì nó rất ít là hạn chế, còn đối với sóng thì nó đáp ứng nó hiệu quả hơn. Vâng, xin đó là câu trả lời của tôi. Cảm ơn. Vâng, cảm ơn em. Xin mời cô Nhung, cô Hương. Xin mời cô Hương. Thì có một cái báo cáo của thầy Khánh ạ, thì em muốn hỏi một chút là những cái trên mấy bệnh nhân đều là những cái nang mà được xác định là đa nang vú hai bên ạ, thì bác sĩ đã xác định được cái nang đấy tái phát như thế nào ạ? Tại vì cái đa nang vú hai bên mà kích thước nang của trong nghiên cứu của bác sĩ lại chỉ có từ 10 cho đến 6, từ 1 cho đến 6 cm mà bệnh nhân đa nang vú hai bên, thì làm sao bác sĩ xác định được cái nang đấy đã từng chọc hút điều trị thất bại? Xin cảm ơn câu hỏi của bác sĩ Nhung. Thì trong cái nang tuyến vú á, thì đa số là chúng ta điều trị nội thôi, và chúng ta chỉ chọc hút và rồi sau là đủ. Thì đối với những cái nang đơn giản như vậy, còn mà nó nằm trong bệnh cảnh là đa nang tuyến vú, thì trong cái lô nghiên cứu này là tất cả các bệnh nhân của mình đó là đều đã được
quá trình đã điều trị nhiều nơi và đã được chọc hút, và những cái nang có những cái bằng chứng là những cái kết quả siêu âm trước đó là ở vị trí nào và nang như thế nào, rồi sau đó quá trình điều trị mình chọc hút rồi mà nó không hiệu quả, nó tái phát trở lại, thì mình có những cái bằng chứng từ những cái lần siêu âm trước đó và những cái lần mà mình đã chọc hút trước đó. Đó là cái mà mình xác định đó là cái nang tái phát. Anh Khánh đã sử dụng cái phương pháp mà tiêm cồn gây xơ diệt nang đơn giản chưa ạ? Một phương pháp rất là hiệu quả, 95% là không tái phát và có một cái rất là simple khi mình thực hiện và rất là economic, rất là hiệu quả về kinh tế. Thế thì cũng muốn chia sẻ với anh Khánh, với những cái nang simple chúng ta cũng cân nhắc đến kỹ thuật đó. Chứ còn em hiểu là microwave cũng tốt, tuy nhiên nó tốn kém, nó phức tạp và nó không có và so với cái phương pháp tiêm cồn diệt nang đấy, với những nang đơn giản thì nó rất là tốt. Đấy là cái comment của em, chứ em cũng không hỏi đâu ạ. Còn một cái nữa em cũng nói một chút là trong cái nang thực ra là ngôn ngữ của chẩn đoán hình ảnh chúng em sẽ gọi là nang biến chứng và nang phức hợp, complex và complicated. Cái nang biến chứng ở đây là chảy máu này, là nhiễm trùng, nó có các cái lắng cặn. Thì trong nghiên cứu của anh Khánh thì cũng đồng quan điểm với bác sĩ Nhung, em cũng hơi thắc mắc một tí, làm thế nào để anh chẩn đoán phân biệt được cái nhóm nào là nang biến chứng và nang phức hợp, nang complex cyst, anh chẩn đoán dựa trên cái gì để anh ra hai cái nhóm nghiên cứu đấy? Cảm ơn câu hỏi của bác sĩ Hương. Thì trong ba cái nhóm nang của mình nghiên cứu trong nhóm này thì đa số là các cái nang đơn giản đó, và trong hai cái nhóm mà cái nang còn lại đó thì khi mà mình tiến hành đó là mình chọc hút thì nó có cái mô đặc bên trong đó, và khi đó mình không hút được hết cái bản chất của nang để mà mình tiêm cồn như là bác sĩ Hương có đề nghị như vậy đó. Thì những cái trường hợp này bắt buộc mình phải sinh thiết lõi để mình xác định được cái bản chất, cái khối mình đặt còn lại trong cái nang đó, rồi sau đó mình mới tiến hành là mình đốt cái vi sống. Thì xin cảm ơn bác sĩ Hương đã anh chia sẻ trong mô bệnh học đúng không ạ? Có mô bệnh học. Vâng, cảm ơn anh. Thế cho em hỏi nốt một câu nữa rồi kết thúc được không? Dạ. Không ạ, em hỏi bác sĩ Thảo. Dạ. Thế thì xin hỏi bác sĩ Thảo là với những bây giờ ấy, thì cái kỹ thuật sinh thiết hướng dẫn của X-quang ngày càng nhiều, và bởi vì vi vôi hóa phát hiện ra ngày càng nhiều và dưới siêu âm không thể nhìn thấy được, vậy thì chúng ta sẽ phải sử dụng X-quang để làm sinh thiết, đúng không ạ? Thế thì trong những thực hành lâm sàng thì khi mà nó ngày càng nhiều thì nó gặp lại càng nhiều ca. Thế thì ngoài những trường hợp vú mỏng ra thì còn những trường hợp nào gây khó khăn cho bạn khi bạn làm sinh thiết hướng dẫn của X-quang? Được chưa ạ? Ngoài vú mỏng nhé, bởi vì người Việt Nam của chúng ta toàn là vú mỏng thôi, cho nên cái kỹ thuật sinh thiết hướng dẫn của X-quang vú mỏng cần phải được update và cần phải được lan rộng ra để cho mọi người cùng làm. Thế ngoài ra thì bạn còn gặp những khó khăn nào nữa, những trường hợp nào bạn gặp khó khăn khi làm sinh thiết hướng dẫn của X-quang? Dạ thưa chị, là ngoài cái trường hợp vú mỏng ấy thì ngoài trên sinh thiết vú hướng dẫn X-quang thì chúng em còn gặp một số cái trường hợp khó khác, như là tổn thương nằm sát thành ngực, tổn thương ngay dưới quầng núm vú, hoặc là những cái tổn thương mà nằm sát bề mặt da ấy, thì là những cái trường hợp khó và cần phải tìm cái phương pháp để phù hợp. Đó là những cái trường hợp đặt túi ngực, đó là những cái trường hợp mà bệnh nhân sợ bị ép vú, đó là những cái trường hợp mà bệnh nhân gù vẹo ngồi xe lăn. Vâng. Rồi, xin cảm ơn bác sĩ Thảo. Các đầu cầu có đặt câu hỏi cho báo cáo viên đúng không ạ? Chắc chủ đề này thì hàng năm đều phải được thảo luận và được cập nhật và rất là hot. Vâng, đã đến giờ rồi. Sau 2 ngày chúng ta làm việc miệt mài mà tôi thấy thầy Thông là ngồi từ 7:30 hôm qua cho đến gần 7:30 hôm nay, là tôi thấy thầy Thông siêu quá rồi. Rồi bây giờ thì chúng ta đã qua 2 ngày làm việc rất là chất lượng, rất nhiều về lĩnh vực liên quan điện quang can thiệp, một trong những lĩnh vực rất có ý nghĩa trong thực hành, cũng là cái mũi nhọn, cũng là những cái vấn đề khoa học công nghệ ứng dụng cho người bệnh.
Vâng, bây giờ xin phép đến giờ xin mời Chủ tịch Hội có lời kết thúc hội nghị điện quang can thiệp lần thứ 9, và thầy có cho anh em vài điều cơ bản để cho hội nghị năm sau thành công hơn nữa. Xin mời thầy Thông. Kính thưa tất cả các quý vị đại biểu, kính thưa các thầy cô, các anh chị ở các đầu cầu, và xin cảm ơn thầy Dũng. Cái chủ đề mà hot nhất ấy, thì để cuối cùng, cái nguyên tắc cái ngon nhất để cuối cùng, chứ là ngon ăn trước cái hỏng. Và hai co-chairman xinh nhất thì để cho thầy Dũng. Thế cho nên là hội nghị ta thành công tốt đẹp. Xin thay mặt cho ban tổ chức, xin cảm ơn tất cả các thầy cô, các anh chị và các bạn. Thế thì hội nghị điện quang can thiệp năm nay chúng ta đã tổ chức với rất nhiều các báo cáo khoa học, với 17 báo cáo khoa học các speaker ở các nước trên thế giới, trong đó từ Canada rồi thì Pháp rồi thì các nước trong khu vực, đặc biệt Korea rồi Australia v.v. Tức là rất nhiều các báo cáo viên nước ngoài đến báo cáo, và trong đó thì tổng số báo cáo trong nước là 26, giảng viên Việt Nam là 8 và tổng số báo cáo khoa học 10. Số lượt cập nhật, số lượt mà vào online ấy, số lượt vào thì tới hơn 3.200. Tuy nhiên mà còn đến bây giờ chắc đã 200 gì đó, tức là đang online, còn vào ra tính theo lượt thôi, mình cũng hơi tính lượt chút cho nó tăng số lượng. Nhưng còn tất cả mọi online chắc luôn cỡ được 200, luôn cỡ được 200. Và đặc biệt chúng tôi xin cảm ơn các nhà tài trợ. Đã không có các nhà tài trợ, các công ty thì chúng ta không thể tổ chức các hội nghị được. Bởi vì mục tiêu của hội là phát triển khoa học kỹ thuật và truyền bá kỹ thuật cho tất cả các nơi, các trung tâm, chứ không phải chỉ một nơi thôi, toàn bộ các trung tâm, và update các kiến thức mới. Và chính vì vậy mời các chuyên gia nước ngoài, mời tất cả các nơi cùng tham gia, và đặc biệt đồng hành với hội là các công ty đồng hành. Và đặc biệt năm nay thì có 2 tài trợ kim cương, đó là Danh và Medtronic, từ 2 công ty kim cương, và có 2 công ty vàng là công ty trách nhiệm y tế Telmo và Penumbra, và có 1 bạc và đồng và 4. Như vậy thì thay mặt ban tổ chức xin cảm ơn tất cả các công ty và cảm ơn tất cả các quý thầy cô, các anh chị, các bạn. Chúc cho chúng ta sẽ gặp nhau sang năm tiếp tục và thay đổi địa điểm. Bây giờ Covid hết rồi, còn nhưng mà nó gọi là bệnh thông thường thôi. Ta sẽ làm cái chuyến công du các nơi khác. Hội toàn quốc ấy, thì ta cứ theo Tây thì cứ ở chợ Hà Nội. Nhưng mà các hội, các chi hội hay là các hội nhỏ, ta đi vòng quanh trong nước, cứ chỗ nào hay ta đi thôi, cứ chỗ nào chưa đi ta đi, và để cho cập nhật kiến thức và các nơi cùng phát triển. Thì xin mời các công ty sẽ lên nhận cái chứng nhận tài trợ của hội. Mời công ty Medtronic, kim cương, công ty thiết bị tế Danh, kim cương, vàng, Telmo, rồi Penumbra, Tiết Việt, công ty Việt Nam, và Boston, Việt Nam, GSB, Ifen, rồi công ty thương mại, công ty kỹ thuật, công ty San Thu, mọi thầy Dũng và tôi thì cũng làm.
Xin mời thầy Tuấn lên chụp ảnh lưu niệm ạ. Xin mời hai bạn xinh đẹp về tuyên vú. If technology is a light, it should shine everyone's life, making diagnosis more precise, more intelligent, more emotional. United Imaging, leading healthcare innovation to bring equal healthcare for all.